Thủ khoa đạt điểm tuyệt đối tất cả các môn cao khảo. Vừa thi xong đã vào xưởng làm thuê, chỉ vì cậu xuyên không vào phòng thi, trói buộc với hệ thống đáp đề. Cứ ngỡ sẽ có một màn lội ngược dòng ngoạn mục, không ngờ cái hệ thống này lại chơi hệ nạp tiền. Thi được điểm tuyệt đối xong là bị hệ thống trừ cho nợ ngập đầu. Thiên tài bất đắc dĩ phải bỏ đi biệt tích. Ngay khi tin tức mất tích kỳ lạ được tung ra, tỉnh đốc lập tức thành lập tổ chuyên án, phong tỏa toàn thành phố để tìm kiếm. Ha ha ha. Xác định vật chủ tham gia kỳ thi cao khảo toàn quốc. Đáp án các môn ngoại ngữ đang được tải. Tần Trạch nhìn dòng chữ hiện lên trong đầu, cây bút bi trong tay lướt đi thoăn thoắt trên tờ đề. Bắc BCBC khi phần nghe chính thức bắt đầu. Tần Trạch đã viết xong đáp án cho tất cả các câu trắc nghiệm. Giám thị nhìn thấy vậy không khỏi lắc đầu. Lại thêm một học sinh đi thi cho có lệ, đến cao khảo mà cũng dám khoanh bừa, cơ hội đổi đời duy nhất trong đời lại bị lãng phí trắng trợn thế này đây. Telly Sinin Bắt En Hi khi phần nghe kết thúc. Lúc âm thanh thông báo vang lên, Tần Trạch nằm bò ra bàn nghỉ ngơi luôn. Lúc thi mấy môn trước, cậu đã thử nộp bài sớm rồi, nhưng giám thị không cho phép, còn bảo sẽ hủy kết quả thi của cậu. Vì vậy Tần Trạch chỉ có thể ngồi đây câu giờ. Cuối cùng, 1 tiếng sau, hãy chú ý, còn nửa tiếng nữa là kết thúc giờ làm bài. Lời còn chưa dứt, Tần Trạch đã cầm tờ đề lao thẳng đến trước mặt giám thị. Lại là em à, vẫn còn nửa tiếng nữa cơ mà. Chắc chắn nộp bài bây giờ chứ? Không kiểm tra lại sao? Dạ không cần đâu ạ. Thầy tùy nghi thôi ạ. Tôn trọng lựa chọn của em vậy. Chào bạn học. Cho hỏi bạn làm bài có thuận lợi không? Rất thuận lợi ạ. Vậy bạn thấy đề thi có khó không? Câu hỏi này vừa đặt ra, các phụ huynh đứng sau đều nhịn cười. Không khó đâu ạ. Em đi được chưa ạ? Chờ chút, bạn tự dự đoán điểm số của mình thế nào? Cũng ổn, đúng hết ạ. Em thực sự phải đi rồi. Vội vàng như vậy là có việc gì gấp sao? Em đang vội vào xưởng làm thuê ạ. Việc đầu tiên cậu làm khi về nhà là lục tung mọi thứ, tìm xem có đồng tiền lẻ nào còn sót lại không. Trong nhà toàn là đồ cũ nát và rác rưởi. Tần Trạch cũng là người hạng nhất. Sau khi thi xong cậu mới biết, cha mẹ mình đã qua đời vì bệnh tật 1 năm trước, chỉ để lại cho cậu căn phòng nhỏ 10 mét vuông này. Cảnh báo, số dư hệ thống không đủ, vui lòng nạp thêm ngay. Số dư về không sẽ tước bỏ quyền đăng xuất của vật chủ. Cạn lời thật chứ, hệ thống nhà người ta là hack game, hệ thống nhà mình lại bắt nạp tiền. Còn đúng 50 tệ thôi đấy. Nạp 50 tệ trước thì dùng được bao lâu? Nạp 50 tệ có thể sử dụng trong 22 giờ và 55 phút. Tức là được tầm 1 ngày thôi à? Thế thì cũng không đắt lắm. Nhắc nhở, phí hệ thống sẽ tăng theo tần suất sử dụng. Sau 1 ngày, mỗi ngày sẽ khấu trừ 300 tệ. 300 tệ 1 ngày, sao mày không đi ăn cướp luôn đi? Chuyện đại học tính sau vậy. Việc cấp bách nhất là kiếm tiền giữ mạng. Xem ra chỉ có thể tự lực cánh sinh thôi. Và phải làm thật nhanh. Vừa nãy chỉ nạp có 50 tệ, không biết chừng sẽ cầm cự được bao lâu. Trước khi tìm được nguồn thu nhập, mình nhất định phải giữ cái tay cho chặt, đừng có mà khởi động hệ thống lung tung. Hôm sau, Tần Trạch tìm được một cửa hàng thu mua điện thoại cũ, đặt cái điện thoại cục gạch của mình lên bàn. Anh ơi, cái này các anh trả bao nhiêu tiền? Cậu bao nhiêu tuổi rồi? Cháu 30 à không? Cậu mới nhớ ra mình không còn là lão già nữa. Sau này gặp người ta gọi bằng anh, thói quen này phải sửa lại một chút thôi. Cháu 18 tuổi, thưa chú, đây là điện thoại của bà cháu đúng không? Cháu lén đem bán thì bà dùng bằng cái gì? Cái này đúng là điện thoại của người lớn nhà cháu. Nhưng người lớn đã đi rồi sao? Đi đâu rồi? Tần Trạch chỉ lên trời. Ông chủ lúc này mới nhận ra mình đã lỡ lời, vội vàng đổi thái độ. Này chàng trai, cháu chỉ có mỗi cái điện thoại này thôi à? Cháu bán đi rồi thì dùng bằng gì? Tạm thời cháu cũng không cần dùng đến. Cháu đang rất thiếu tiền ạ. Cái thứ này của cháu chẳng bán được bao nhiêu đâu. Cùng lắm là 8-9 chục tệ thôi. Hay là cháu cứ giữ lại mà dùng. 8-9 chục cũng được ạ. Đủ cho cháu tiền cơm 1-2 ngày là tốt rồi. Ông chủ lúc đó liền im lặng. Thiếu tiền đến mức cần 8-9 chục tệ thôi sao? Rốt cuộc sống của chàng trai này khó khăn đến mức nào chứ? Gia đình cậu chắc chắn đã gặp biến cố lớn rồi. Cho cháu này, nhớ học hành cho tốt nhé. Chẳng phải bảo là 8-9 chục tệ sao à? Chú thấy con máy này của cháu còn khá mới. Cho thêm một chút, cầm lấy đi. Cháu cảm ơn chú ạ. Nhận được 200 tệ từ ông chủ, Tần Trạch không nạp tiền ngay lập tức. 50 tệ nạp hôm qua chắc vẫn cầm cự được một lúc. Tiếp theo là phải kiếm tiền. Thế là cậu lập tức chạy đến công trường ở ngoại ông bê gạch. Dù cực khổ nhưng may là được trả tiền mặt ngay, có thể nhanh chóng giải quyết vấn đề. Cứ bê gạch vài ngày trước đã, con đủ tiền vốn rồi, lại ra chợ đêm bày sạp làm chút kinh doanh nhỏ. Từ từ tích tiền để đối phó với việc hệ thống trừ phí, rồi mượn tay hệ thống để phát triển vững chắc. Nếu may mắn thì xong xuôi trước kỳ nghỉ hè, sẽ không ảnh hưởng đến việc đi học đại học. Đợi đến khi nhập học rồi mới để hệ thống trổ tài. Nhưng lý tưởng thì màu hồng, mà thực tế thì lại rất phũ phàng. Cả buổi sáng hỏi qua 4 công trường, người ta đều không nhận người chưa thành niên. Giờ quản chặt lắm, không ai dám nhận đâu. Em trai, chưa thành niên nên không tìm được việc hả? Anh có mối này. Mối gì à? Ở đây anh có căn cước công dân, em có muốn không? Thằng già à, thật 100% luôn, đều là căn cước của người khác đánh rơi mà anh thu lại được. Mấy đứa chưa thành niên tìm việc ở công trường nhiều lắm, nên anh mới buôn bán chút căn cước kiếm tí tiền công thôi. Thế có dùng được không ạ? Dùng tốt, bọn tuyển người chỉ nhìn tuổi chứ không nhìn gì khác đâu. Em mua một cái đi, đừng nói là công trường, kể cả xưởng điện tử cũng vào thoải mái. Bên đó đãi ngộ tốt hơn công trường nhiều, môi trường xưởng điện tử tốt, lương lại cao.
Đúng là một nơi lý tưởng. Bao nhiêu một cái à? 300 tệ, 150 tệ bán không? Không bán em đi đây. Nhìn cái kiểu mặc cả của em chẳng giống chưa thành niên tí nào cả. Thôi 150 thì 150 vậy. Anh chọn cho em cái nào mặt mũi hơi giống chút nhé. Sau khi hỏi thăm xong, Tần Trạch biết được ở Lâm Thành có một xưởng điện tử lớn. Lương làm theo giờ là 28 tệ một tiếng. Hơn nữa do gần đây đơn hàng của xưởng tăng vọt, nên đang rất cần nhiều công nhân. Thế là Tần Trạch không chút do dự đến bến xe khách, mua một tấm vé xe liên tỉnh. Trạm kế tiếp, vào xưởng. Thời gian trôi mau. 10 ngày sau, tại khu vực chấm thi Đại học Sư phạm tỉnh Sơn Hà, nhiều giáo viên chấm thi đang làm việc trước máy tính với vẻ mặt nghiêm nghị. Trời ơi, bài thi này trình bày đẹp quá đi mất. Chưa nói đến kiến thức, riêng phần trình bày này đã không thể trừ điểm nào rồi. Thầy Trương à, cái bài thi viết bằng chữ hành khải chuẩn mực đó thầy thấy chưa? Thấy rồi, sao mà không thấy cho được? Thầy nghĩ sao về bài đó? Chấm thi tự luận là do một nhóm 2 giáo viên cùng tiến hành. Cùng một bài thi phải được 2 giáo viên chấm điểm độc lập. Lấy điểm trung bình của 2 người mới là điểm cuối cùng. Tôi thấy xứng đáng điểm tuyệt đối. Làm nghề bao nhiêu năm nay, tôi chưa từng thấy bài làm nào chữ viết nắn nót, diễn đạt lưu loát và chính xác đến vậy. Đúng thế, thí sinh này đã nắm bắt chính xác ý đồ của người ra đề. Thậm chí tôi còn cảm thấy em ấy đang đảo ngược lại tư duy của người ra đề nữa cơ. Kiểu logic tư duy này không giống học sinh cấp 3 chút nào. Đúng vậy, cảm giác trình độ của thí sinh còn cao hơn cả giáo viên ra đề nữa. Nếu đã như vậy, hai chúng ta chỉ còn cách đi gặp tổ trưởng thôi. Đi thôi, bài thi này nhất định phải được kiểm tra lại thật kỹ. Các anh cũng đến vì bài thi chữ hành khải đó à? Tổ trưởng, ngài cũng biết về bài thi hành khải sao? Ừ, tất cả mọi người ở đây đều là vì bài thi đó mà đến đây. Lưu Trường Lộ nghe vậy nhìn về phía những người trong phòng. Tính cả mình và Trương Giang Sơn, tổng cộng có 12 người. Chẳng lẽ sau câu tự luận lớn của bài thi hành khải đều đạt điểm tuyệt đối. Thế còn phần trắc nghiệm phía trước thì sao? Đúng vậy, máy tính chấm phần trắc nghiệm cũng đúng hết 100%. Còn bài văn thì sao? Chữ viết bài văn nắn nót, logic rõ ràng, lập luận sắc bén, cứ như là một bài văn mẫu chuẩn mực vậy. Từ khi thành lập nước đến nay, môn ngữ văn mới chỉ có 2 lần đạt điểm tuyệt đối. Đây là bài thứ 3 đây. Phải lập tức báo cáo lên ủy ban chấm thi. Ngày hôm sau, trong văn phòng chủ nhiệm ủy ban chấm thi Sở Giáo dục tỉnh, hiệu trưởng Đại học Sơn Hà đến Lâm Chính mở bài thi được bảo mật ra, lật xem từng trang một, sắc mặt liên tục biến đổi, từ cách trình bày đến đáp án và bài văn đều hoàn hảo không tì vết. Tổ chuyên gia nhất trí đề xuất điểm tuyệt đối, làm tốt thì cho điểm tuyệt đối thôi. Còn gì mà phải do dự nữa chứ? Cứ theo ý kiến của tổ chấm thi môn ngữ văn các anh là chính. Nhưng dù sao đây cũng là bài thi đạt điểm tuyệt đối thứ 3 của cả nước, sẽ gây ra dư luận áo, sợ cái gì chứ? Một bài thi có thể vượt qua được vòng kiểm tra của các chuyên gia tổ chấm thi môn ngữ văn thì cũng có thể chịu được sự kiểm định của xã hội. Nhất định phải cho điểm tuyệt đối, nếu không sẽ có lỗi với thí sinh. Một nhóm tổ trưởng tổ chấm thi bỗng xông thẳng vào văn phòng. Chủ nhiệm Lâm, tổ toán chúng tôi xuất hiện một bài thi điểm tuyệt đối rồi. Môn vật lý cũng có bài điểm tuyệt đối ạ. Môn sinh học điểm tuyệt đối, môn hóa học cũng điểm tuyệt đối luôn ạ. Phần tự luận tiếng Anh toàn bộ đều được chấm điểm tuyệt đối. Mọi người nói ấy, chắc không phải là cùng một thí sinh đấy chứ? Chủ nhiệm Lâm, đây là chuyện chấn động trời đất rồi. Thí sinh này gần như đạt điểm tuyệt đối tất cả các môn, chưa từng có tiền lệ trong lịch sử cao khảo nước ta. Đúng vậy, tôi làm nghề hơn 20 năm rồi, chưa bao giờ thấy một thí sinh nào như thế này. Dân khối tự nhiên đa phần tiếng Anh đều hơi yếu, nhưng bài đọc và bài viết của em ấy không chê vào đâu được. Tôi thậm chí còn từng nghi ngờ quốc tịch của em ấy nữa. 5 môn đạt điểm tuyệt đối, đủ để ghi danh vào lịch sử giáo dục tỉnh ta rồi. Không phải 5 môn, mà là 6 môn. Tổ trưởng Tiêu còn đến sớm hơn các anh đấy. Môn ngữ văn cũng đạt điểm tuyệt đối. Ngữ văn điểm tuyệt đối sao? Chuyện này không thể nào. Trong tay chúng tôi toàn là bài thi của dân khối tự nhiên. Các môn tự nhiên điểm tuyệt đối còn có thể hiểu được. Ngữ văn nhiều phần tự luận như vậy, làm sao có thể lấy điểm tuyệt đối được chứ? Đúng vậy, nên đã nhiều lần yêu cầu phúc khảo và xác nhận là điểm tuyệt đối. Đúng là cùng một thí sinh rồi. Độ nắn nót của chữ viết hoàn toàn trùng khớp. Số đôi thẻ dự thi là 043. Không sai được đâu, một môn tuyệt đối đã là vạn người có một rồi. Tất cả các môn tuyệt đối lại càng là tiên phong trong lịch sử cao khảo trong nước, xứng đáng gọi là kỳ tích giáo dục chưa từng có từ trước đến nay. Lập tức giúp các cán bộ cốt cán của các tổ ra phúc khảo lại toàn bộ bài thi 3 lần nữa, đảm bảo phần trắc nghiệm không có lấy một sai sót nhỏ. Ngoài ra, hãy trích xuất toàn bộ video quay lại phòng thi, kiểm tra thật kỹ lưỡng từng chi tiết một, tuyệt đối không để xảy ra bất kỳ khả năng gian lận nào. Chủ nhiệm, chúng tôi đã phúc khảo mười mấy lần rồi, không có ngoại lệ nào cả. Chúng ta phải chịu trách nhiệm trước lịch sử. Chủ nhiệm, phần tự luận có cần phúc khảo lại không à? Không cần, nhưng câu tự luận này đã sớm vượt xa tiêu chuẩn chấm điểm cao khảo rồi. Nó có giá trị nghiên cứu học thuật, có thể dùng trực tiếp làm đề tài nghiên cứu giáo dục luôn. Tôi sẽ lập tức đến Viện Khoa học của Bộ Giáo dục, mời các chuyên gia hàng đầu tổ chức một buổi tọa đàm chuyên sâu. Một ngày sau, phòng họp Đại học Sư phạm tỉnh Sơn Hà đã ngồi chật kín. Các chuyên gia cao cấp từ các viện khoa học và đại học lớn trên toàn quốc, các học giả Trường Giang, những bậc đại thụ trong các chuyên ngành đều tề tựu tại đây. Chẳng biết gọi chúng ta đến đây làm cái gì nữa, cứ ngồi không thế này à? Trong tay tôi vẫn còn dự án nghiên cứu đang dang dở đây này. Thì thế, quan trọng là người gọi điện là Bộ Giáo dục cơ chứ. Tôi đã làm nghiên cứu chuyên sâu bao nhiêu năm nay rồi. Mấy năm rồi không đụng đến mảng giáo dục phổ thông nữa. Đến nghiên cứu sinh tôi còn chẳng thèm dẫn dắt nữa là. Bộ Giáo dục tìm chúng ta thì có việc gì được nhỉ? Gần đây cao khảo vừa mới kết thúc xong. Liệu có phải là chuyện liên quan đến cao khảo không? Không đời nào, cao khảo mà lại huy động lực lượng lớn thế này sao? Nhìn kìa,
Đến cả cụ Hoắc ở viện nghiên cứu vật lý năng lượng cao cũng đích thân có mặt ở đây rồi kìa. Chắc chắn không phải là chuyện cao khảo bình thường đâu. Một lát sau, Lâm Chính dẫn đầu 6 tổ trưởng tổ chấm thi nhanh chóng bước vào phòng. Lâm Chính đi thẳng đến vị trí chủ tọa, vào thẳng vấn đề. Xin lỗi mọi người, triệu tập mọi người gấp gáp thế này, tôi xin được nói ngắn gọn thôi. Kỳ thi cao khảo tỉnh Sơn Hà lần này đã xuất hiện một thí sinh đạt điểm tuyệt đối cả 6 môn thi. Bản sao bài thi và ý kiến phúc khảo của tổ chấm thi đã được phát tận tay mọi người rồi đấy ạ. Mời chư vị xem xét và đánh giá. Trong nhận thức của các học giả hàng đầu ở đây, các môn tự nhiên điểm tuyệt đối thì còn có thể hiểu được, nhưng những môn có nhiều phần tự luận như ngữ văn và tiếng Anh mà muốn đạt điểm tuyệt đối thì gần như là chuyện bất khả thi. Chuyện ơi, chuyện này làm sao có thể chứ? Giáo sư Vương, có chuyện gì vậy? Bài thi có vấn đề gì sao? Đúng, quá đúng luôn ấy chứ. Vấn đề nằm chính ở chỗ nó quá đúng đấy. Nói xong, giáo sư Vương đem bài thi trong tay mình chiếu lên màn hình lớn. Mọi người nhìn chỗ này xem, đề bài vốn dĩ muốn kiểm tra về tĩnh điện trường. Đây vốn cũng chỉ là kiến thức cơ bản thôi. Học sinh cấp 3 làm sẽ không có vấn đề gì, nhưng đáp án của em ấy lại còn trả lời được cả nguyên lý cốt lõi của tính chất quang phổ nữa cơ. Ra luôn rồi kìa, còn liệt kê cả các bước thực hiện thí nghiệm sắp xếp chip in thấp của điện tử nữa. Đến nghiên cứu sinh của tôi còn chẳng biết cái thứ này đâu ạ. Bên tôi cũng y như vậy luôn. Đề thi kiểm tra về đột biến gen đoạn cuối, thí sinh này trực tiếp mở rộng sang cả lĩnh vực lâm sàng. Đáp án có thể dùng làm tài liệu tham khảo nghiên cứu về giới hạn Hefferlich trong phân chia tế bào người được luôn đấy. Đây thực sự là bài thi của học sinh cấp 3 sao? Lời vừa dứt, cụ Hoắc từ từ đặt bài thi xuống. Bài thi vật lý cũng tương tự như vậy. Đề bài là về phản ứng hạt nhân năng lượng cao và máy do từ chuyển. Thí sinh làm bài hoàn hảo không một sai sót, còn phân tích sâu vào cấu trúc tầng sâu của hạt nhân nguyên tử nữa. Đạt đến trình độ quán triệt thông suốt, đỉnh cao chói lọi thế này mới chính là ý nghĩa cuối cùng của giáo dục. Cụ Hoắc, cũng chính vì thế mà chúng tôi mới vô cùng đắn đo. 6 môn tuyệt đối là chuyện xưa nay chưa từng có, đặc biệt là phần tự luận ngữ văn và tiếng Anh. Chúng tôi rất sợ mình đánh giá sai lầm, mà phải gánh vác trách nhiệm trước dư luận và lịch sử. Không cần phải đắn đo gì cả, các anh nên cảm thấy may mắn mới đúng, vì chúng ta đã phát hiện ra một thiên tài kiệt xuất thế gian. Thiên phú có lẽ còn vượt xa cả người thầy của tôi nữa. 6 môn tuyệt đối, hoàn toàn xứng đáng. Chủ nhiệm Lâm, thí sinh đó tên là gì? Em ấy tên là Tần Trạch, học sinh lớp 12 trường trung học số 2 Lâm Thành tỉnh ta. Em ấy ưa, chúng ta vẫn nên thảo luận tiếp về mấy bài thi này đi. Anh mau chóng đi tìm bằng được thí sinh này về đây cho tôi. Thưa cụ Hoắc, vẫn chưa đến thời hạn công bố điểm thi. Liệu đi tìm gặp trước thế này có vi phạm quy định không à? Đây từ lâu đã không còn là chuyện nhỏ của một kỳ cao khảo nữa rồi. Nói nhỏ thì là việc bồi dưỡng nhân tài chiến lược hàng đầu, lớn hơn thì chính là người cầm lái cho lĩnh vực nghiên cứu khoa học tương lai của đất nước. Tôi hy vọng không cần phải quá gò bó vào những quy tắc. Tại hiện trường lễ tốt nghiệp trên sân trường trung học số 2 Lâm Thành, đỉnh thật, 700 điểm luôn đó. Diệp Tử Hàm, cậu tính điểm có chuẩn không thế? Diệp Soái mà được 700 điểm thì chẳng phải là thủ khoa cao khảo của thành phố mình sao Thanh Hoa? Bắc Đại cứ gọi là chọn thoải mái luôn. Lợi hại quá đi mất. Điểm dự kiến thì cũng không lệch bao nhiêu đâu, sai số trong khoảng 10 điểm thôi. Thủ khoa thì tùy duyên vậy. Còn trường học thì mình thích Thanh Hoa hơn. Tần Trạch đã đến chưa? Vẫn chưa đến. Diệp Soái, cậu vẫn còn để bụng chuyện trước kia sao? Đây không phải là để bụng, mà là đòi lại công lý. Hồi trước cao khảo nó dám đánh mình trước mặt bao nhiêu người. Hôm nay mình nhất định phải đòi lại cả vốn lẫn. Dù sao cũng tốt nghiệp rồi, không còn bị nội quy trường ràng buộc nữa. Thầy dặn dò thêm vài câu cuối cùng nhé. Kỳ cao khảo lần này lớp chúng ta có thành tích tổng thể rất xuất sắc. Đặc biệt là em Diệp Tử Hàm nắm chắc vị trí thủ khoa của lớp, cơ hội bứt phá thành thủ khoa thành phố cũng rất triển vọng. Cả lớp nhiệt liệt chúc mừng nào. Tử Hàm, cho thầy gửi lời hỏi thăm đến bố em, cục chuyện xích mích giữa em và Tần Trạch trước kia. Nhà trường đã xử lý rất nghiêm khắc rồi. Hy vọng bố em có thể rộng lượng bỏ qua cho nhà trường. Hôm khác thầy và hiệu trưởng sẽ đích thân đến thăm gia đình. Chuyện trước kia thì để em xem đã. Nhưng kỳ thi lần này cũng bộc lộ rất nhiều vấn đề. Một số bạn học xem nhẹ kỳ thi cao khảo, quên mang cả thẻ dự thi. Thái độ thi cử hời hợt, thậm chí có kẻ còn tệ hơn, nộp bài sớm trước nửa tiếng vì không ngồi yên nửa tiếng đó cũng không thèm nghiêm túc kiểm tra lại bài. Lãng phí cơ hội thi cử quý báu. Quá đáng nhất chính là Tần Trạch. Nộp bài sớm lại còn trả lời phỏng vấn báo chí nữa, dám dõng dạc tuyên bố trước đám đông là sẽ vào xưởng làm thuê. Tin tức phát sóng toàn thành phố luôn cơ đấy. Toàn bộ phụ huynh đều chứng kiến cảnh đó, là mất mặt cái trường này, mất mặt cái lớp 12 Tần Trạch quá đi. Tần Trạch đâu rồi? Người đâu rồi hả thầy? Nó không đến chắc là vì chột dạ đấy ạ, không dám vác mặt đến đây đâu hừ. Đến lễ tốt nghiệp mà cũng dám vắng mặt. Đúng là hết thuốc chữa rồi. Không đến lại càng tốt. Ảnh tốt nghiệp trông sẽ sạch sẽ hơn, thiếu đi một kẻ cặn bã. Toàn thể xếp hàng chuẩn bị chụp ảnh nào. Ngay lúc này, từ cổng trường có một chiếc vá sắt đang tiến vào. Chủ nhiệm Lâm, sao ngài lại đích thân đến đây với tư cách là chủ nhiệm ủy ban chấm thi cao khảo tỉnh? Không cần phải khách sáo đâu. Trường các anh có học sinh nào tên là Tần Trạch không? Tưởng Hưng Quốc trong lòng bỗng chốc thắt lại. Cứ ngỡ vị quan chức cấp sở này đích thân đến trường là để truy cứu trách nhiệm của Tần Trạch về vấn đề vi phạm kỷ luật đánh nhau trước kỳ thi. Lập tức sợ hãi không thôi. Dạ có, đó là học sinh lớp 12A3. Chủ nhiệm Lâm, em học sinh này đã phạm sai lầm. Nhà trường chúng tôi đã xử lý rất nghiêm khắc rồi ạ. Bây giờ em ấy đã tốt nghiệp rồi. Trách nhiệm sau này em ấy có thể tự mình gánh vác. Tại sao cứ mở miệng ra là đòi truy cứu trách nhiệm thế hả? Chuyện đánh nhau đó thực sự chỉ là một tai nạn thôi ạ. Đánh nhau sao? Ai đã đánh em ấy? Có nặng không? Nặng lắm ạ. Lúc đó tai em còn bị ú mất mấy ngày liền đấy ạ. Ai cho phép em đánh người hả? Em chỉ là phòng vệ chính đáng thôi ạ. Em không có đánh người.
Kể cả là phòng vệ chính đáng đi chăng nữa, thì ra tay cũng phải biết nặng nhẹ chứ. Vạn nhất đánh trúng đối phương thì sao? Hậu của em có gánh vác nổi không hả? Lãnh đạo ngài chắc chắn là nhầm lẫn rồi. Xảy ra vụ việc là Tần Trạch vô cớ gây hấn trước. Đã chủ động ra tay đánh Từ Hàm đấy ạ. Chuyện này trường chúng tôi đã xác minh làm rõ rồi. Và cũng đã báo cáo ngay lập tức cho bố của Từ Hàm, là cục trưởng Diệp rồi ạ. Tôi không quan tâm bố nó là cục trưởng gì, chức vụ gì hết. Chuyện này hôm nay tôi sẽ điều tra đến cùng. Nếu để tôi phát hiện ra Tần Trạch bị oan uổng, phải chịu dù chỉ một chút ấm ức thôi, thì anh và cả ông bố cục trưởng đó của em nữa sẽ phải gánh chịu tất cả hậu quả. Chủ nhiệm Lâm chẳng lẽ ngài và Tần Trạch là người quen cũ? Nếu không, tại sao ngài lại thiên vị em ấy đến mức này chứ? Tôi và em ấy chưa từng quen biết nhau. Thế tại sao chuyện này Sao nào, tôi với tư cách là người làm giáo dục, không thể nói một câu công đạo cho học sinh bị chịu ấm ức sao? Các người dạy chữ dạy người, mà lại phân chia học sinh thành 5-7 loại, nịnh hót kẻ quyền thế, thật là hổ thẹn với đạo đức nhà giáo. Không phải đâu chủ nhiệm Lâm, chúng tôi tuyệt đối không hề đối xử phân biệt với học sinh đâu ạ. Là do chúng tôi xác minh sai sót thôi ạ, là lỗi của nhà trường ạ. Vẫn còn 18 tiếng nữa mới đến lúc công bố điểm thi. Công tác chấm thi cao khảo lần này đã kết thúc hoàn toàn. Hồ sơ đã được niêm phong kỹ lưỡng. Hôm nay tôi sẽ nói thẳng cho tất cả mọi người cùng biết luôn. Tần Trạch chính là thủ khoa khối tự nhiên kỳ thi cao khảo. Lý do này đã đủ để tôi đòi lại công bằng cho em ấy chưa? Lời vừa dứt, tất cả học sinh và giáo viên trên sân trường bỗng chốc chết lặng, mắt trợn ngược lên, vẻ mặt không thể nào tin nổi. Thủ khoa tỉnh sao? Trường Nghị Trung Lâm thành chúng ta thành lập mấy chục năm nay, chưa từng có một thủ khoa tỉnh nào cả, làm sao có thể là nó được chứ? Chính là cái đứa nộp bài sớm rồi tuyên bố vào xưởng làm thuê để Chủ nhiệm Lâm sao? Chuyện này đến thời hạn công bố điểm thi mà. Tại sao ngài lại đích thân đến đây để thông báo về em ấy à? Rốt cuộc em ấy đã thi được bao nhiêu điểm à? 750 điểm kể từ khi cải cách cao khảo mới đến nay. Đây là thí sinh thứ 2 trên toàn quốc đạt điểm tuyệt đối tất cả các môn. Sắc mặt của tất cả các giáo viên bộ môn đều trắng bệch, nhìn nhau chân chối. Ánh mắt tràn đầy sự chấn động và không dám tin vào tai mình nữa. Mọi người đưa mắt nhìn nhau, đầy vẻ kinh ngạc và hoang mang. Tưởng Hưng Quốc thậm chí còn bùn rùn cả hai chân, cơ thể lảo đảo như sắp ngã. Lâm Chính nhanh tay lẹ mắt, liền đỡ lấy hiệu trưởng Tưởng Hưng Quốc. Cơ thể ông có bệnh nên gì không? Không, tôi chỉ là quá xúc động thôi. Thật quá bất ngờ, trường nghị trung chúng ta đã xuất hiện đệ nhất nhân thiên cổ. Là tôi hồ đồ, là tôi có mắt mà không thể nùi Thái Sơn. Mau đưa hiệu trưởng Tưởng đi nghỉ ngơi trước đã, lấy ít nước giải nhiệt cho ông ấy ổn định trạng thái. Cô Vương, buổi lễ tốt nghiệp là hoạt động quan trọng như vậy, tại sao Tần Trạch lại vắng mặt? Cô là giáo viên chủ nhiệm, đã làm tròn trách nhiệm của mình chưa? Tôi đã thông báo rồi. Tôi còn đặc biệt dặn lớp trưởng đích thân liên lạc với em ấy. Tuyệt đối không có sai sót gì đâu ạ. Em ơi, em đã gọi cho Tần Trạch rất nhiều cuộc điện thoại, nhưng lúc nào cũng không liên lạc được. Em cũng không biết địa chỉ nhà cậu ấy ở đâu, nên không có cách nào đến tận nhà thông báo. Lúc này, Tưởng Hưng Quốc đã định thần lại, vội vàng quay lại gặp chủ nhiệm Lâm. Tôi đoán là Tần Trạch, người bạn học này, phần lớn là vì những tranh chấp và việc kiểm điểm trước đó, trong lòng này sinh khúc mắc, nên mới không muốn đến trường. Trước đó chúng tôi đã yêu cầu em ấy công khai kiểm điểm trước toàn trường. Chuyện này là do chúng tôi xử lý quá độc đoán rồi. Hay cho một câu xử lý độc đoán, một thiên tài kiệt xuất trăm năm khó gặp. Các người không phân biệt trắng đen lại ép em ấy kiểm điểm công khai, phải chịu đựng những lời đàn tiếu. Nếu không phải ý chí em ấy kiên cường, thì sớm đã bị sự định kiến và chèn ép của các người hủy hoại rồi. Vụ tranh chấp này, tôi sẽ điều tra lại toàn bộ đầu đuôi câu chuyện, bao gồm cả người cha đang giữ chức vụ cao của vị kia nữa. Tất cả phải cùng phối hợp điều tra. Không nói nhiều lời thừa thãi nữa, Tưởng Hưng Quốc, Vương Huệ Cúc lập tức đưa tôi đến địa chỉ nhà Tần Trạch. Lãnh đạo cấp cao và các chuyên gia hàng đầu cả nước đều đang đợi đấy. Không được chậm trễ một giây nào. Vâng, chúng tôi dẫn đường ngay đây. Nửa giờ sau, tại vùng ngoại ông, tại khu ổ chuột cũ kỹ, Lâm Chính đẩy cửa xuống xe, nhìn khung cảnh hỗn loạn, đổ nát xung quanh. Trong mắt ông đầy vẻ xót xa và cay đắng. Ai có thể ngờ được thiên tài tạo nên kỳ tích cao khảo lại luôn sống ở một nơi như thế này chứ, để có thể lội ngược dòng ngoạn mục như vậy. Rốt cuộc em ấy đã phải bỏ ra bao nhiêu nỗ lực mà người thường khó lòng tưởng tượng nổi đây. Vương Huệ Cúc, cô là giáo viên chủ nhiệm, năm nào cũng thống kê học sinh nghèo. Tại sao chưa bao giờ tìm hiểu kỹ hoàn cảnh của em ấy? Tại sao chưa bao giờ đến thăm nhà? Trợ cấp nghèo của trường vẫn luôn để dành cho em ấy. Tôi cứ ngỡ gia cảnh chỉ là khó khăn bình thường thôi. Vạn lần không ngờ em ấy lại sống khổ cực đến thế này. Là tôi thiếu sót, là tôi có lỗi với học sinh của mình. Không cần phải đùn đẩy trách nhiệm cho nhau nữa. Tìm thấy người trước đã. Chủ nhiệm Lâm là ở đây. Có ai ở nhà không? Xin hỏi bạn học Tần Trạch có nhà không à? Các người tìm Tần Trạch làm cái gì? Tôi là giáo viên chủ nhiệm của Tần Trạch. Chúng tôi đặc biệt đến tìm em ấy. Cô giáo, đứa nhỏ này đã trả phòng và dọn đi từ lâu rồi. Các người không biết sao? Dọn đi rồi, là từ khi nào vậy? Ông là gì của em ấy? Tôi là chủ nhà ở đây. Tôi tên Tạ Trung. Thằng bé này thuê chỗ tôi hơn 1 năm rồi. 2 ngày trước khi cao khảo kết thúc là đã dọn đồ trả phòng rồi. Sau đó, Tạ Trung dẫn mọi người đi về phía góc sân, đến một căn phòng nhỏ chưa đầy 10 mét vuông. Đứa nhỏ này quá hiểu chuyện, lại rất có lòng tự trọng. Trước kỳ thi cao khảo còn gom đống bìa cát tông và chai nhựa của tôi mang đi bán, được 50 tệ. Cứ nhất quyết đòi trả thêm tiền phòng. Tôi thấy nó không dễ dàng gì, nên miễn luôn cho nó tiền thuê những tháng cuối.
để nó chuyên tâm mà đi thi. Gia sản của nó chỉ có đúng một bộ chăn nệm thôi. Bàn ghế với kệ tivi trong phòng đều là nó lượm lặt về cả đấy. Lúc đi còn đặc biệt dọn dẹp sạch sẽ. Nhưng thứ không mang theo được thì để lại cho tôi dùng. Bình thường thì lễ phép thôi rồi. Chưa bao giờ gây gổ với ai, dù ngày tháng có khốn khó thế nào, cũng chưa từng chiếm món hời nào của người khác. Vậy ông có biết bố mẹ em ấy ở đâu không? Hay còn người thân nào khác không? Chẳng có người thân nào cả. Bố mẹ đứa nhỏ này đã đăng xuất từ 2 năm trước rồi. Thân cô thấy cô không nơi nương tựa. Tôi thương nó quá. Hết năm định miễn cho nó cả năm tiền nhà. Nhưng nó nhất quyết không chịu. Cứ đòi tự mình đi làm dành dụm tiền. Thế lúc nó trả phòng xong, có nói là sẽ đi đâu không? Không nói, nhưng trước khi đi cứ hỏi tôi mãi là chỗ nào có thể kiếm tiền nhanh được. Tôi cũng chỉ là người bình thường thôi mà, làm sao biết được đường lối kiếm tiền nào nhanh chứ? Chỉ biết khuyên nó hãy cố gắng học hành thôi. Thành tích xuất chúng đạt điểm tuyệt đối tất cả các môn. Nếu là nhà người ta thì đúng là làm dạng danh tổ tiên, nhưng đối với em ấy, đó lại là thứ cần đổi thành tiền gấp. Để làm cái phao cứu sinh nuôi miệng qua ngày, là chúng ta đã có lỗi với em ấy. Anh ta à, anh hãy nhớ lại kỹ xem. Khi em ấy hỏi về cách kiếm tiền, có nhắc đến một địa điểm cụ thể nào không? À đúng rồi, lúc đó tôi có nhắc với nó là mấy công trường gần đây hay tuyển người làm công nhật, trả lương nhanh. Thằng bé nghe chăm chú lắm. Chắc là đã tới đó làm thuê rồi. Tưởng Hưng Quốc lập tức liên lạc với đồn cảnh sát khu vực. Báo cáo tình hình ngay, nhờ cảnh sát hỗ trợ rà soát các công trường và nhà máy xung quanh. Dốc toàn lực tìm kiếm tung tích Tần Trạch. Cứ nói đây là nhiệm vụ phối hợp đặc biệt của Sở Giáo dục tỉnh. Rõ, tôi đi triển khai ngay. Ngoài ra, tôi sẽ lập tức làm việc với ban xóa đói giảm nghèo, điều tra kỹ hồ sơ hỗ trợ của Tần Trạch. Một trẻ mồ côi nghèo khó đến mức này, mà suốt quá trình không nhận được sự hỗ trợ hiệu quả nào sao? Tất cả những người có liên quan phải bị truy cứu trách nhiệm đến cùng. Thủ khoa đạt điểm tuyệt đối tất cả các môn trong kỳ cao khảo, lại phải chạy đến xưởng làm thuê, chỉ vì cậu ấy xuyên không vào phòng thi và ràng buộc với hệ thống đáp đề. Cứ ngỡ là sẽ đổi đời chắc rồi, không ngờ cái hệ thống này lại là chế độ trả phí. Thi được điểm tối đa xong là bị hệ thống làm cho về số âm luôn. Thiên tài bất lực đành phải rời đi. Tin tức về vụ mất tích kỳ lạ vừa tung ra, tỉnh Đốc lập tức thành lập tổ chuyên án, phong tỏa toàn thành phố để triển khai tìm kiếm. Ha ha ha. Chàng trai trẻ, một ngày 260 tệ nhé. Vất vả cho cậu rồi, thấy cậu làm việc chăm chỉ chân chất. Đây là tiền thưởng thêm cho cậu đấy. Cố gắng mà dành dụm tiền nhé. Cảm ơn quản đốc. Làm việc được 10 ngày rồi, chưa đi chi tiêu hàng ngày thì còn dư 2.700 tệ. 200 tệ này để làm sinh hoạt phí vậy. Còn dư 2.500 tệ. Phí khấu trừ của hệ thống ngày càng cao rồi, phải ưu tiên nạp tiền thôi. Nếu không sẽ bị nợ phí và ngừng hoạt động bất cứ lúc nào. Lúc đó thì coi như vứt, chẳng dùng được gì nữa. Phát hiện ký chủ đã nạp 2.500 tệ. Tổng mức nạp tích lũy đạt mốc 3.000 tệ. Mở khóa phần thưởng độc quyền. Bộ vật liệu đầy đủ cho chip nano. Máy quang khắc tia cực tím cấp 1, tấm silicon siêu tinh khiết, chất cản quang iốt, khí đặc trùng, dung dịch đánh bóng CNP. Toàn bộ thiết bị chế tạo đã được lưu vào không gian hệ thống. Ồ hố, chọn bộ thiết bị chip nano luôn à? Hệ thống, sự tương phản này của người cũng lớn quá rồi đấy. Lúc trước thì keo kiệt, trả lời câu hỏi cũng thu phí, bây giờ lại trực tiếp tung ra chiêu lớn thế này sao? Có bộ thiết bị này, mình có thể tự tay đúc được chip cao cấp rồi. Chỉ cần làm ra được thành phẩm, thì sau này không cần lo chuyện gia hạn phí hệ thống nữa, cũng chẳng cần lo chi phí sinh hoạt nữa luôn. Một con chip tiêu dùng cao cấp trị giá hàng nghìn tệ. Tự đúc thêm vài con nữa thì không chỉ trả được phí hệ thống, mà còn giải quyết triệt để được cả tiền học phí nữa. Thời gian thấm thoát trôi qua, 3 giờ chiều ngày 24 tháng 6. Còn chưa đầy 10 tiếng nữa là đến lúc công bố điểm thi cao khảo. Thưa Nhất Đốc, tôi là Lâm Chính. Tôi đến để báo cáo công việc ạ. Chủ nhiệm Lâm vất vả rồi. Kỳ thi cao khảo năm nay đã kết thúc tốt đẹp. Toàn tỉnh ta lần đầu tiên xuất hiện thiên tài đạt điểm tuyệt đối các môn. Công lao của ông không nhỏ đâu. Thưa Nhất Đốc, tôi đã thiếu sót rồi. Hôm nay tôi đến đây là để đặc biệt xin kiểm điểm. Tính đến thời điểm hiện tại, chúng tôi vẫn chưa tìm thấy thí sinh đạt điểm tuyệt đối Tần Trạch ạ. Vẫn chưa tìm thấy sao? Đã trôi qua bao nhiêu ngày từ lần đầu các người đi tìm rồi? Tại sao đến giờ vẫn bật vô âm tín? Bố mẹ Tần Trạch đã ra đi vì bệnh tật 1 năm trước rồi à? Cậu ấy không người thân thích, chỉ có một mình. Lâu nay thuê một căn phòng tồi tàn nhất ở khu ổ chuột ngoại thành. Cuộc sống vô cùng túng quẫn. Đến cái ăn cái mặc còn khó khăn. Sau khi thi cao khảo xong, cậu ấy cũng trả phòng và mất liên lạc luôn. Phía cảnh sát chúng tôi điều tra được là vì cậu ấy cần con tiền học phí và trả nợ, nên đã đi khắp nơi hỏi thăm tin tức làm công nhật trả lương theo ngày. Phía công an và nhà trường đang dốc lực rà soát các khu công nghiệp, công trường xung quanh, nhưng tạm thời vẫn chưa có kết quả. Lộn xộn, đúng là quá lộn xộn rồi. Báo cáo, sau khi nhận được yêu cầu phối hợp từ phía nhà trường, thành phố đã ngay lập tức khởi động rà soát toàn diện, dốc sức tìm kiếm tung tích của em Tần Trạch. Kết quả thế nào rồi? Đã tìm thấy người chưa? Thưa chủ nhiệm Lâm, hiện tại vẫn chưa tìm thấy người ạ. Các manh mối hiện có không mấy lạc quan. Sau khi cao khảo kết thúc và Tần Trạch mất liên lạc, cảnh sát toàn thành phố chỉ bắt được 2 lần quỹ đạo di chuyển của em ấy thôi. Nói xong, anh ta lấy máy tính bảng ra, mở đoạn video giám sát và chỉnh chiếu lên màn hình lớn trên tường. Chỉ thấy Tần Trạch đang ở trong một cửa hàng điện thoại, lấy ra một chiếc điện thoại nhái cookie đưa cho chủ tiệm. Sau đó chủ tiệm đưa lại 2 tờ tiền 100 tệ, tổng cộng là 200 tệ. Cái máy này dù có cũ nát thế nào thì cũng không chỉ có giá đó chứ. Rõ ràng là bị ép giá rồi. Chúng tôi đã đến gặp chủ tiệm để xác minh. Thực tế là mẫu điện thoại này đã quá cũ, nhập về cũng chỉ là phế liệu, chẳng còn giá trị bán lại gì cả. Chủ tiệm thấy Tần Trạch còn nhỏ tuổi, vẻ mặt lại bối rối, túng quẫn, nên này lòng thương mới trả giá đó để thu mua giúp em ấy thôi ạ. Trong thời đại cả nước đang xóa đói giảm nghèo thế này, một thiên tài nghèo khó 18 tuổi
lại chỉ còn sót lại mỗi chiếc điện thoại rác của người già để cầm cự qua ngày. Thật là mỉa mai làm sao. Việc bán đi điện thoại cũng là nguyên nhân cốt lõi, mọi phương thức liên lạc đều bị gián đoạn hoàn toàn. Anh nói có 2 đoạn quỹ đạo di chuyển. Đoạn thứ 2 là gì? Màn hình giám sát chuyển sang trạm xe buýt trung tâm. Tần Trạch chỉ có một mình, im lặng bước lên chuyến xe buýt 1510 một tuyến đi ngoại thành. Đây là bản ghi giám sát có hiệu lực cuối cùng. Sau khi Tần Trạch lên xe, tuyến đường này chạy ra khỏi khu vực thành phố, đi ngang qua thị trấn Dương Hoài và cuối cùng đi thẳng vào vùng sâu trong núi. Kể từ đó về sau, mọi camera giám sát trong thành phố không còn thấy một chút dấu vết nào của Tần Trạch nữa. Chứng minh thư, thẻ ngân hàng và số điện thoại đều không có bất kỳ hồ sơ sử dụng nào. Điểm cuối của tuyến 1511 chỉ có vùng núi sâu thị trấn Dương Hoài thôi sao? Dọc đường không có thôn xóm, không có cửa hàng, người thưa nước hiếm. Phía sau trạm cuối chính là vùng núi sâu không bóng người, giáp với lòng sông. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Em ấy vừa mới thi đạt điểm tuyệt đối tất cả các môn xong, tương lai rộng mở như vậy, tại sao lại vô cớ đi vào vùng núi sâu chứ? Tại sao lại mất liên lạc? Tiểu Lưu, được đấy chứ? Một là nhớ, 2 là mắng, 3 là mong chờ. Cậu hắt xì liên tục thế này, chắc chắn là có ai đó đang âm thầm nhớ mong cậu rồi. Với hoàn cảnh của tôi thế này, bố mẹ đều đã mất cả, điển hình của diện 30, thì làm gì có ai thèm nhớ mong tôi chứ? Nhưng mà thế này cũng tốt, không ai nhớ mong thì cũng chẳng có ai cản chân mình cả, mới thuận tiện cho mình vẫy vùng một phen. Chắc chỉ là bị dị ứng phấn hoa thôi. Tần Trạch nghe thấy tiếng gọi liền dùng mình một cái. Không đúng nha, ở trong cái xưởng này, cậu vẫn luôn dùng chứng minh thư giả mà. Làm sao có ai biết được tên thật của mình chứ? Chắc có người đang nhắc tên mình thật rồi. Tần Trạch không kịp giải thích, quay đầu lại đã thấy một người đàn ông trung niên đang đi về phía mình. Để không bị lộ tẩy, cậu vội vã tạm biệt anh bạn đồng nghiệp, rồi bước lên đón người đàn ông kia. Ông là nhóc con. Đến cả ta mà cũng quên rồi sao? Ta là Tiết Quyền Kiện đây. Trước khi thi cao khảo ta đã đặc biệt đến trường tìm cậu rồi mà. Tần Trạch nhanh chóng lục lại ký ức trước đây, ngay lập tức nhớ ra mọi chuyện. Trong mắt thoáng hiện lên một tia lạnh lẽo, hèn gì thấy quen mặt. Hóa ra chính là người đã tìm đến tận cửa, muốn mình từ bỏ kỳ thi cao khảo để nhường suất vào đại học cho con của hắn ta. Còn định đưa 50.000 tệ tiền bịt miệng nữa chứ. Lúc đó chỉ thấy có gì đó sai sai. Bây giờ xem ra, rõ ràng là muốn mạo danh chiếm đoạt suất đại học của mình mà. Lúc trước đưa cậu 50.000 tệ để cậu đồng ý điều kiện của ta, thì cậu cứ nhất quyết không chịu. Bây giờ nhìn xem, đường tắt không chịu đi. Chẳng phải cuối cùng cũng rơi vào cảnh đi làm thuê trong xưởng này sao? Khổ thế làm gì chứ? Nhưng ta đây là người trọng tình cũ, lời đề nghị lúc trước vẫn còn hiệu lực đấy. Ta sẽ cho cậu 50.000 tiền mặt, với điều kiện cậu phải từ bỏ hoàn toàn xuất nhập học đại học năm nay. Coi như chúng ta xóa sạch chuyện cũ nhé. Dùng 50.000 tệ để mua điểm cao khảo của tôi sao? Chiếm đoạt suất đại học của tôi ư? Chắc là ông vẫn chưa tỉnh ngủ đâu nhỉ? 50.000 không đủ à? Vậy ta trả hẳn 800.000 tệ. Ông trả 800 triệu tệ luôn đi. Cái thằng nhóc này, cậu ăn nói kiểu gì thế hả? Cậu tưởng cậu là ai chứ? Thủ khoa cao khảo toàn quốc chắc. Đúng là đồ điên. Cái dạng ngốc nghếch như cậu mà cũng đòi làm thủ khoa à? Ta thấy cậu giống kẻ bại não thì đúng hơn. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt phải không? Lúc trước ở trường ta không làm gì được cậu, nhưng bây giờ cậu đang ở trong khu xưởng của ta, rơi vào tay ta thì ta có thiếu gì cách để xử đẹp cậu đâu. Anh Lô, người ở đó phải không? Tra ngay cho tôi một đứa tên là Tần Trạch, cứ giữ lương của nó lại, đừng có phát cho nó. Hừ, bây giờ súng nước còn kịp đấy. Đồng ý điều kiện của ta đi, ta cho cậu 50.000 tệ, lại còn phát lương đầy đủ nữa. Cả đời này cậu có thể làm việc ở xưởng của ta, không lo chuyện ăn uống nữa. Nhưng nếu cậu không đồng ý, thì tiền lương của cậu cũng đừng hòng mà lấy được. Đồ ngốc, ông khấu trừ lương của Tần Trạch thì liên quan gì đến Lưu bá tôi chứ? Tần Trạch không nói nhiều nữa, quay người đi thẳng luôn, để lại Tiết Quyền Kiện đứng ngẩn ngơ ở phía sau. Cái thằng nhãi này lấy đâu ra can đảm thế nhỉ? Lương bị đóng băng rồi mà vẫn còn dám ngông nghênh như vậy sao? Đúng là không biết trời cao đất dày là gì mà. Thưa chủ tịch, ông cứ yên tâm về công việc ở xưởng này, có tôi ở đây rồi, sẽ không xảy ra sai sót gì đâu ạ. Tân Kiến Bang là người nắm quyền thực sự của công ty Đức Huấn Quang Tử, có giá trị thị trường lên đến 70 tỷ tệ. Ông ta là một doanh nhân có máu mặt trong tỉnh này rồi, nhưng vấn đề người kế nghiệp lại khiến ông ta trăn trở suốt ngày đêm. Thưa chủ tịch, có phải ông vẫn đang lo nghĩ về chuyện của đại thiếu gia không ạ? Ra rồi mới có muộn con trai, làm sao không lo cho được chứ? Cái thằng nghịch tử đó có thành tích học tập kém đến mức không tưởng nổi. Chuyện này anh cũng biết mà. Tổng điểm 6 môn cộng lại còn không bằng điểm một môn của học sinh khác nữa. Đại thiếu gia vẫn còn nhỏ mà, chưa đến lúc bộc lộ tài năng thôi ạ. Sau này cứ đưa sang nước ngoài du học tại các trường danh tiếng, nhất định cậu ấy sẽ nổi bật hơn người thôi ạ. Nhưng bây giờ ở nước ngoài loạn lạc lắm. Thằng con tôi muốn học tốt thì khó, chứ học thói hư tật xấu thì nhanh lắm. Ra nước ngoài đi học à? Có lấy được bằng hay không thì chưa biết, nhưng chắc chắn là sẽ rước về đầy mình mấy cái thói hư tật xấu cho mà xem. Nghe những lời của vị chủ tịch ra, trong lòng Tiết Quyền Kiện đột nhiên nảy ra một ý định. Thưa chủ tịch, tôi có một cách cực hay thế này ạ. Ông còn nhớ phương án di hóa tiết mục mà trước đây tôi từng nhắc tới không? Kỳ thi cao khảo kết thúc rồi còn đâu, bây giờ mới tính chuyện thay thế nhập học thì đã muộn rồi. Không muộn đâu ạ, cao khảo tuy đã kết thúc, nhưng việc xét tuyển của các trường đại học vẫn chưa bắt đầu mà. Học sinh mà tôi tìm được lúc trước đó, hôm nay tôi tình cờ gặp lại rồi. Trước đây thành tích của nó rất xuất sắc, cực kỳ ổn định luôn, chỉ là gia cảnh quá nghèo khó thôi. Hiện tại nó đang làm thuê ngay trong xưởng của chúng ta đấy ạ. Thật sao? Thành tích của người này thế nào? Liệu có chịu phối hợp không? Thành tích thì tuyệt đối đáng tin cậy ạ. Vừa rồi nó còn tự xưng là thủ khoa cao khảo nữa cơ mà. Dù có hơi quá lời một chút, nhưng thực lực chắc chắn là không tồi đâu ạ. Chỉ có điều tính tình nó bướng bỉnh quá, nói nặng nói nhẹ gì cũng không nghe. Lúc này nó vừa mới từ chối mức giá 800.000 tệ của tôi xong ạ. Hừ, 800.000 tệ đối với một kẻ nghèo túng thì đã là không ít rồi, mà còn dám từ chối sao? Đúng là loại cứng đầu. Dùng tiền tài cám dỗ không được,
thì là do anh quá mềm mỏng rồi. Đối phó với một thằng nhóc không quyền không thế, lại thân cô thế cô như vậy, thì không cần phải dùng đến quy tắc làm gì cả. Thưa chủ tịch, Mộ Nhớ ép nó quá mức. Nó lại đi báo cảnh sát gây chuyện thì sao ạ? Ở cái mảnh đất Lâm Thành này, mối quan hệ của tôi đủ để dàn xếp êm xuôi mọi chuyện. Cứ tìm vài người đến nắn gân nó một phen, hù dọa nó một chút cho nó sợ, cần thiết thì dạy cho nó một bài học nhớ đời. Tôi không tin là nó còn có thể cứng rắn được đến cùng đâu. Thủ khoa đạt điểm tuyệt đối các môn kỳ cao khảo bỗng dưng mất tích kỳ lạ. Tỉnh Đốc lập tức thành lập tổ chuyên án phong tỏa hiện trường, triển khai tìm kiếm trên diện rộng toàn thành phố. Không ai ngờ vị thủ khoa này lại đang ở xưởng làm thuê, chỉ vì cậu ta đã ràng buộc với hệ thống đáp đề, cứ ngỡ là sẽ đổi đời ngoạn mục. Không ngờ cái hệ thống này lại là chế độ trả phí. Khi đạt điểm tối đa xong là bị hệ thống trừ tiền đến mức về số âm luôn. Ha ha ha. Trời đất ơi, chẳng lẽ thực sự có người đang nhớ mong mình sao? Cái chỗ này em là không thể ở lại lâu được nữa rồi. May mà cũng đã tích góp được một ít vốn liếng. Ngày mai mình sẽ xin nghỉ việc rồi rời đi luôn. Công đoạn đóng gói chip đã hoàn tất toàn bộ. Vui lòng nhận thành phẩm cuối cùng. Bộ vi xử lý kiến trúc X86 tiến trình 5 nanomet số lượng 01. Có thể tự do mang ra khỏi không gian hệ thống. Sau đó, giữa hai ngón tay Tần Trạch bỗng xuất hiện một con chip CPU. Thực sự có thể mang ra ngoài được này. Giá thị trường của mỗi con là 3.500 tệ. Mình đúc khoảng 10 con, 8 con cũng thăng kiếm được vài chục nghìn tệ là đời lên hương rồi. Chỉ có điều là đường tiêu thụ hơi khó giải quyết đây. Bản gốc Chienta M00X3D có logo khắc bằng laser, mà mình thì không có thiết bị đó, không có nhãn mác gì cả. Thế này thì khách hàng sao mà tin được, hay là cứ dùng bút mà vẽ lên nhỉ? Bao bì có thể hơi kém một chút, nhưng chất lượng thì tuyệt đối không thua kém ai đâu. Vẫn là hàng tốt, giá hơi, kênh bán hàng uy tín tạm thôi, chỉ có thể đăng lên hàm ngư để bán thôi vậy. Tranh thủ lúc trời còn chưa tối hẳn, Tần Trạch đi đến một cửa hàng điện thoại cũ trong thị trấn, mua một chiếc điện thoại cũ khác, soạn xong thông tin sản phẩm, đặt giá 1.999 tệ rồi đăng bán luôn, dùng giá thấp để thu hút khách hàng cái đã, để nhanh chóng thu về hũ vàng đầu tiên, sau đó mới tính đến chuyện sản xuất hàng loạt. Ngày thứ hai sau khi công bố điểm thi cao khảo, công tác tuyển sinh của các tỉnh trên cả nước lần lượt đi vào giai đoạn cuối. Duy chỉ có tỉnh Sơn Hà là bầu không khí cực kỳ căng thẳng. Toàn bộ các cơ quan trong tỉnh đều đang bị bao phủ bởi bầu không khí u ám. Phía bên đó vẫn chưa có tin tức gì sao? Thưa Nhiếp Đốc, tổ chuyên án đã huy động 600 cảnh sát rà soát toàn diện rồi ạ. Nhưng hiện tại vẫn chưa thấy manh mối gì. Tần Trạch đã mất tích quá nhiều ngày rồi. Dấu vết cuối cùng là ở khu vực núi sâu, địa hình sông ngòi cực kỳ phức tạp, dòng nước lại chảy rất xiết, cần phải chuẩn bị sẵn phương án xấu nhất ạ. Phương án xấu nhất sao? Từ lãnh đạo tỉnh cho đến giáo viên chủ nhiệm trường Nghị Trung Lâm Thành, tất cả hãy chuẩn bị tinh thần nghỉ việc để tiếp nhận điều tra đi. Thủ khoa đạt điểm tuyệt đối các môn mất tích, chuyện này mà truyền ra ngoài thì cả nước sẽ phẫn nộ đấy. Bằng mọi giá phải tìm kiếm cứu nạn cho bằng được. Lấy thị trấn Dương Hoài làm tâm điểm. Khuất cạn lòng sông cho tôi, lùng sục khắp các ngọn núi sâu, sống phải thấy người, ra đi cũng phải thấy xác. Đúng lúc này, chiếc điện thoại đường dây nóng màu đỏ trên bàn vang lên. Nhiếp Trấn Hoàn vội vàng nhấc máy. Trấn Hoàn nghe ạ. Thành tích của toàn bộ các tỉnh đều đã công bố hết rồi, duy chỉ có tỉnh Sơn Hà các anh là mãi vẫn không chịu cập nhật lên hệ thống. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Thưa ngài Quách, ở chỗ chúng tôi đã xảy ra sơ suất ạ. Thủ khoa cao khảo của tỉnh ta năm nay sau khi đã xác minh kỹ lưỡng thì đạt điểm tuyệt đối tất cả các môn ạ, nhưng thí sinh này đã mất tích hơn 10 ngày nay rồi. Chính quyền tỉnh đang dốc toàn lực để tìm kiếm cứu nạn ạ. Hoang đường, thiên tài đạt điểm tuyệt đối tất cả các môn mà lại mất tích sao? Các người làm ăn kiểu gì vậy hả? Tôi sẽ lập tức cử tổ điều tra đặc biệt xuống đó. Nếu người không sao thì mọi chuyện còn dễ nói, nhưng nếu có chuyện gì thì các người phải chịu hoàn toàn trách nhiệm đấy. Nhiếp Trấn Hoàn ngồi sụp xuống ghế, vẻ mặt đầy mệt mỏi. Những người trong phòng ai nấy mặt mày đều tái mét. Đây đã là một sự cố trọng đại của toàn tỉnh, thậm chí là của cả nước rồi. Khi tuyết lở thì không có bông tuyết nào là vô tội cả. Thưa Nhiếp Đốc, tôi không đồng tình với nhận định này. Căn phòng thuê của Tần Trạch tuy nghèo nàn, nhưng lại được dọn dẹp rất ngăn nắp gọn gàng. Một người muốn đăng xuất thì sẽ không yêu đời đến thế đâu ạ. Và lại trước khi mất tích em ấy còn đặc biệt bán điện thoại để đổi lấy tiền. Nếu định nghĩ quần thì chẳng việc gì phải làm như vậy cả. Có thể loại trừ khả năng tự đăng xuất ạ. Còn về khả năng gặp tai nạn ở khu vực núi sâu ven sông cũng khá cao. Nhưng nếu là tai nạn thì lẽ ra sớm đã có người đi đường phát hiện và báo án rồi. Chẳng lẽ là bị hạ sát sao? Lúc này, Vương Huệ Cử đột nhiên giơ tay. Tôi nhớ ra một chuyện. Một tháng trước kỳ thi cao khảo, có một ông chủ họ Tiết tìm đến tôi, hỏi thăm tình hình học tập của Tần Trạch thế nào. Sau đó còn gặp riêng Tần Trạch để nói chuyện. Ông có nhớ tên hắn không? Ông ta cũng không nói. Tôi chỉ nhớ hắn khá cao, phải tầm 1m9. Vừa dứt lời, Dương Tĩnh Hoa nhanh chóng truy xuất thông tin, tìm ra ảnh của Tiết Quyền Kiện cho Vương Huệ Cử nhận diện. 1m9, họ Tiết, tổng giám đốc của Đức Huấn Quang Tử. Tiết Quyền Kiện là hắn, chính là hắn. Hắn là ông chủ của Đức Huấn Quang Tử sao? Sao tôi chẳng có chút ấn tượng nào nhỉ? Trước đây hắn là phó tổng, vừa mới lên nắm quyền thay thế người đứng đầu cũ. Chủ tịch Tần Kiến Bang vì lý do sức khỏe nên đã rút về tuyến 2 nghỉ ngơi. Vậy Tần Kiến Bang này có con trai không? Nhiếp Tỉnh Đốc, ý ngài là? Lâm Trình bỗng nhiên đại ngộ, một phủ thương địa phương cùng họ lại tìm đến Tần Trạch ngay trước kỳ thi cao khảo. Chỉ có hai khả năng, một là hai bên đã quen biết từ trước, hoặc là hắn nhắm vào kỳ thi cao khảo mà đến. Hiện giờ tôi chỉ có thể dùng sự suy đoán xấu nhất để đau lòng người thôi. Chưa đợi Nhiếp Trấn Hoàn nói hết câu, Dương Tĩnh Hoa đã từ đồng nghiệp của mình tra ra được hộ khẩu của Tần Kiến Bang. Nhiếp Tỉnh Đốc, Tần Kiến Bang có một con trai, cũng là thí sinh dự thi cao khảo năm nay. Cả hai thí sinh đều tên là Tần Trạch. Một người là con trai phú thương địa phương, một người là trạng nguyên cao khảo. Hai bên còn gặp gỡ trước kỳ thi. Tình hình đã quá rõ ràng rồi. Dương Tĩnh Hoa, ông trực tiếp dẫn đội khống chế Tần Kiến Bang cho tôi. Tôi đi ngay đây, chờ chút, khi đi nhớ đừng bật camera hành trình nhớ. Nhưng Nhiếp Tỉnh Đốc, như vậy không đúng quy định. Cứ bảo là máy hỏng, có chuyện gì tôi chịu trách nhiệm. Bất kể hắn nói gì, cứ dùng biện pháp mạnh trước đã. Tôi hiểu ngài đang tức giận, nhưng vạn nhất cấp trên biết được
Cấp trên mà biết lũ này hại trạng nguyên cao khảo thì tiếng pháo mừng chắc phải nổ suốt đêm. Mau đi làm đi. 2 giờ sau, tại cổng xưởng Đức Huấn Quang Tử, Tần Trạch nhìn đoàn xe cảnh sát tiến vào khu xưởng. Trong lòng thầm cảm thán cái xưởng này của Nhiên có vấn đề. May mà mình đã nghỉ việc rồi. Trận thế lớn thế này, chắc là phạm tội gì to tát lắm. Nhìn cảnh sát xông vào tòa nhà văn phòng, Tần Trạch nhún vai rồi quay người đi về phía trạm chuyển phát. Đơn hàng trích trên hàm ngư đã thanh toán xong, chỉ cần gửi đi là có hũ vàng đầu tiên, sau đó có thể làm ăn lớn mạnh rồi. Cùng lúc đó, bên ngoài văn phòng chủ tịch trong khu xưởng, đã mang camera hành trình chưa? Mang rồi, đang đầy pin. Dương Tĩnh Hoa giật phăng chiếc camera xuống, ném mạnh xuống đất. Cục trưởng, cái này nhớ kỹ, cứ nói là nghi phạm chống đối, làm hỏng camera hành trình. Cục trưởng, thế này có ổn không? Tần Trạch mồ côi cha mẹ. Đến nay trạng nguyên cao khảo của tỉnh vẫn chưa rõ tung tích. Manh mối cho thấy, người trong văn phòng kia rất có thể là hung thủ hại cậu ấy. Các cậu thấy có ổn không? Các cảnh viên nghe xong lửa giận bốc tận đầu. Tức khắc hội ý, lát nữa không cần khách sáo, đối phương dám không phục tùng, trực tiếp xử đẹp luôn. Nói xong, đội phá cửa tung một cước đá văng đại môn. Dương Tĩnh Hoa dẫn theo các cảnh viên cầm hàng nóng xông vào, không được cử động. Cục công an đang làm nhiệm vụ. Láo xược, tôi là Tần Kiến Bang, danh nhân nổi tiếng của Lâm Thành. Các anh dám bạo lực thực thi pháp luật sao? Tin tôi khiến các anh mất việc hết không? Hừ, bắt chính là ông đấy. Một cảnh viên khác trực tiếp tiến lên, một tay khóa quạt cánh tay Tần Kiến Bang, một tay ấn đầu lão xuống bàn. Tôi sai rồi. Tôi phối hợp, đừng ra tay. Bây giờ tôi hỏi ông trả lời thành thực. Tần Trạch ở đâu? Tần Trạch, con trai tôi ở nhà. Trả lời sai. Tiểu Trương túm đầu Tần Kiến Bang, một lần nữa đập xuống mặt bàn. Tôi không lừa anh mà. Con trai tôi thật sự đang ở nhà. Trạng nguyên cao khảo đạt điểm tuyệt đối đột ngột mất tích kỳ lạ, ngay lập tức khiến tỉnh sảnh chấn động phẫn nộ, ra lệnh đát cạn dòng sông, lục soát khắp núi sâu, sống phải thấy người, ra đi phải thấy xác. Nhưng không ai ngờ tới, Trạng Nguyên đang bị cả thành phố tìm kiếm vừa mới tan ca, đang ôm con chip cao cấp tự chế đến trạm chuyển phát để đổi thành tiền. Người tôi hỏi là Tần Trạch của trường trung học số 2 Lâm Thành, không phải con trai ông. Vậy sao anh không nói sớm, cho ông thêm một cơ hội nữa? Tần Trạch ở đâu? Tôi cũng không biết mà. Lại trả lời sai. Tôi nói thật lòng mà, tôi thật sự không biết Tần Trạch trường số 2 nào cả. Trước kỳ thi cao khảo, ông phải tiết quyền kiện tiếp cận cậu ấy. Ý đồ là gì? Tôi chỉ muốn cậu ta thi hộ con trai tôi thôi. Nhưng cậu ta đã từ chối ngay tại chỗ rồi. Tôi thật sự không làm gì cậu ta cả. Rồi vì cầu mà không được, nên đã hạ thủ khiến người ta mất tích. Đúng không? Không phải đâu. Tần Trạch chưa hẹo. Mấy ngày nay cậu ta vẫn làm việc ở phân xưởng 3 của nhà máy, ở ký túc xá tòa số 2. Nhưng trong danh sách ký túc xá và nhân viên toàn xưởng, 5 phút sau, cảnh viên nhanh chóng quay lại báo cáo cục trưởng, ký túc xá tòa số 2 không có ai, trong danh sách nhân viên cũng không có tên Tần Trạch. Tần Kiến Bang kinh hãi nhìn sang Tiết Quyền Kiện. Tiết Quyền Kiện cũng ngơ ngác không kém. Hay ho lắm nhỉ? Ông nghĩ kéo dài thời gian là có thể thoát tội sao? Trời đất chứng giám. Tôi không có mà. Đã cứng miệng như thế thì tôi nói thẳng cho ông biết, vụ này là do tỉnh đốc đích thân chỉ đạo. Đừng nói là tôi đập ông mấy cái. Cho dù hôm nay ông có bay màu ở đây thì cũng là hợp lý thôi. Cục trưởng Dương, tôi thật sự không hiểu chuyện của Tần Trạch là thế nào. Dương Tĩnh Hoa chẳng buồn nghe lão giải thích, giơ tay nhìn đồng hồ, cho ông 3 phút. Thành thật khai báo đi. Quá thời gian này, tôi không rảnh để nghe ông nói nữa đâu. Tin tôi đi, vào đến cục thì chưa chắc đã dễ chịu hơn ở đây đâu. Trời đất như sụp đổ dưới chân Tần Kiến Bang. Câu trả lời mà Dương Tĩnh Hoa muốn biết, lão hoàn toàn không biết mà. Kêu trời trời không thấu, kêu đất đất chẳng hay. 3 giờ sau, Tiểu Trương và Tiểu Vương đầm đến mỏi cả tay, nhưng Tần Kiến Bang và Tiết Quyền Kiện vẫn không khai ra được thông tin hữu ích nào. Hết cách, Dương Tĩnh Hoa đành phải đưa bọn họ về cục cảnh sát báo cáo. Nhất Tỉnh đốc, nghi phạm đã đưa đến ấy. Đúng lúc này, cách đó không xa, một chiếc xe cầu xi lặng lẽ dừng lại. Cửa xe mở ra, Quách Khải Lượng dẫn theo vài chuyên viên, với nét mặt lạnh lùng tiến tới. Đây đều là tổ điều tra trung ương từ thủ đô tới. Nhất Tỉnh đốc, vụ án đã được báo cáo lên trên, cấp trên cực kỳ coi trọng. Tôi sẽ dẫn đầu chuyên án toàn quyền điều tra. Các nhân viên liên quan hãy bàn giao theo đúng quy định. Giàn quan trước tỉnh Sơn Hà mặt cắt không còn giọt xi dâu, không ai dám ho hay một lời. Nhiếp Trấn Hoàn hít sâu một hơi. Quách tổ trưởng, tôi xin phép tiếp tục tham gia vào vụ án này, không phải vì quyền lực, mà tôi không cam tâm khi một đứa trẻ nghèo 17 tuổi thi được điểm tuyệt đối lại bị kẻ xấu hãm hại. Cơn giận này tôi không nuốt trôi được. Tôi muốn tận mắt thấy kẻ phạm pháp bị trừng trị. Quách Khải Lượng im lặng vài giây, liếc nhìn các thành viên phía sau rồi khẽ gật đầu. Có thể tham gia, nhưng nếu vụ án liên quan đến địa phương, ông phải tránh mặt. Rõ, tôi sẽ tuân thủ kỷ luật. Nói xong, Nhiếp Trấn Hoàn chỉ tay vào 2 tên nghi phạm đang bị trùm đầu đen. Quách tổ trưởng, 2 tên này là nghi phạm lớn nhất của vụ án. Ông đi thẳng về phía 2 tên đó, giơ tay giật phăng túi trùm đầu. Nhất Tỉnh đốc, ngài phải làm chủ cho tôi. Dương Tĩnh Hoa dùng bạo lực khi làm việc. Ngài xem vết thương trên mặt tôi là sao đây? Xem cái bộ dạng này, 8 phần là do chống đối trong quá trình bắt giữ, đúng không? Ông nói xem. Cục trưởng Dương, đúng. Nghi phạm phản kháng nhiều lần, nên chúng tôi đã sử dụng một chút biện pháp cưỡng chế. Hắn nói dối, tôi hoàn toàn không phản kháng. Đều là do bọn họ đánh tôi.
Lãnh đạo, ngài phải làm chủ cho tôi. Quách tổ trưởng, làm sao để kiểm tra camera hành trình của anh đây? Khi bắt giữ, nghi phạm chống đối nên máy đã bị hỏng rồi. Hắn sau đó là hắn tự tay ném xuống. Tôi thề là mình không hề động tay. Quách Khải Lượng liếc nhìn vết bầm tím trên mặt Tần Kiến Bang. Nếu camera hành trình đã hỏng, vậy sao hai người họ còn có thể đứng đó mà nói chuyện được? Anh ra tay có vẻ hơi nhẹ tay quá đấy. À, vậy camera hành trình trong phòng thẩm vấn có còn dùng được không? Ồ, cũng hỏng luôn rồi. Vậy thì tốt, mang vào thẩm vấn kỹ cho tôi. Các chú cảnh sát ơi, chúng tôi đến để báo án. Con trai tôi mua đồ bị lừa rồi. Đừng vội, đăng ký trước đã, anh họ gì? Tình hình cụ thể là thế nào? Tôi mua một con CPU chỉ N8M00X3D trên Hàm Ngư. Giá thị trường hơn 3.000 tệ, người bán chỉ bán 1.999 tệ. Nhận hàng xong tôi thấy không đúng, chắc chắn là hàng giả. Cậu thanh niên à, chip là thứ không thể làm giả được đâu. Cắm vào mà lên hình, dùng được là hàng thật thôi, chắc chắn là giả mà. Các anh theo tôi vào xem là biết ngay. Sau đó, hai cảnh viên đi vào phòng ngủ của cậu ta. Trên sàn nhà rải rác các linh kiện máy tính, bo mạch chủ đặt ở giữa. Bạch Nhất Hoành đặt con chip vào khe cắm rồi ấn xuống. Hai cảnh viên nhìn chằm chằm vào chiếc quạt CPU đang đứng yên. Nhìn đi, quạt không thèm quay, keo tản nhiệt còn chưa bôi. Đúng vậy, CPU bình thường là đã nóng quá mà sập nguồn rồi. Nhưng nhiệt độ của nó chỉ có hơn 30 độ thôi. Chuyện này hoàn toàn vô lý. Ôi trời, đúng là đồ giả rồi. Hàng thật không bao giờ chạy được mà không cần tản nhiệt. Nói xong, cảnh viên cầm con chip lên, dùng móng tay cạo nhẹ lên logo trên bề mặt. Đầu ngón tay dính chút bụi sơn xám bạc. Đây là sơn nước, logo mới được xịt lên thôi. CPU chính hãng nhà nào mà lại đi xịt sơn thế này? Đồng chí à, đúng là hàng giả rồi. Chúng tôi bị lừa rồi. Cảnh viên không đáp lời, ngay lập tức cầm bộ đàm lên. Trung tâm chỉ huy, đồn công an phố Vĩnh Sương phát hiện một con chip giả có tính năng, đề nghị báo cáo ngay cho cục thành phố, thông báo cho cục quản lý thị trường và cục khoa học công nghệ hỗ trợ. Đúng, chip giả, nhưng còn thật hơn cả hàng thật nữa. Cậu tự đi mà giải thích. Tại cục công an thành phố Trung Châu, cục trưởng Khấu Tường Lâm nhìn viên cảnh sát vừa đến báo cáo với vẻ không thể tin nổi. Cái gì mà phát hiện chip giả? Cảnh viên trực tiếp đưa ra hình ảnh từ camera hành trình. Vài phút sau, Khấu Tường Lâm xem xong đoạn phim, cảm thấy lạnh cả sống lưng. Không đúng, vụ này cục thị trường không giải quyết nổi đâu. Đến viện 701, mời tổng công trình sư của họ sang đây, cứ bảo là có người chế tạo ra chip 5M. Không lâu sau, phó tổng công trình sư viện 701 Giang Thượng và chủ nhiệm trung tâm nghiên cứu Hồ Thừa nhanh chóng bước vào, sắc mặt đầy vẻ mất kiên nhẫn. Cục trưởng Khấu, tôi nói thẳng luôn, dưới góc độ khoa học, cá nhân tự tay chế tạo chip 5M là điều tuyệt đối không thể. Chúng tôi nể mặt cục thành phố mới đến đây thôi. Đưa đồ ra đây đi, xem xong chúng tôi còn phải về viện để kịp tiến độ dự án. Khấu Tường Lâm mở hộp chống sốc. Giữa lớp mút xốp là một con chip nằm lặng lẽ. Giang Thượng cầm con chip lên, cảm thấy nặng tay. Lông mày lập tức nhíu lại, trọng lượng không đúng. Mật độ gần như y hệt hàng thật. Hai người lật mặt sau để kiểm tra chân cắm và đế kính. Càng nhìn sắc mặt càng trở nên nghiêm trọng, các điểm tiếp xúc đều không có vấn đề gì. Độ tinh xảo của kỹ thuật cực cao, ngoại trừ cái logo là được xịt lên, ngoại quan không thể che vào đâu được. Chúng tôi đã đo thử, có thể lên hình bình thường, chạy tối đa công suất, nhiệt độ cao nhất không quá 50 độ, hoàn toàn không cần tản nhiệt. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Cho dù có đưa toàn bộ bản vẽ của các nhà máy lớn quốc tế cho chúng tôi, huy động cả nước cũng chưa chắc làm ra được con chip đạt trình độ này. Một cá nhân làm sao mà chế tạo ra được? Ngài xem, liệu có phải chip chính hãng bị mài mất logo, rồi xịt sơn lại không? Không thể, logo chính hãng được khắc bằng laser. Mài đi chắc chắn sẽ để lại dấu vết. Hơn nữa, không có con chip chính hãng nào có thể chạy ổn định mà không cần tản nhiệt cả. Phòng họp rơi vào im lặng chết chóc. Mọi người nhìn chằm chằm vào con chip kia, thế giới quan như đang sụp đổ. Người bán đâu? Tìm được người bán chưa? Đã phái người đi bắt rồi. Cái gì mà bắt? Nếu con chip này thật sự do cậu ta tự làm, thì người này chính là bảo bối sống của chúng ta trong 20 năm tới. Các anh phải cung kính rước về cho tôi mới đúng. Ở một diễn biến khác, trong một nhà chợ giá rẻ cạnh ga tàu Hòa Lâm Thành, Tân Trạch đang cảm thấy cực kỳ phiền lòng. Vì tiết kiệm tiền nên cậu chọn nhà chợ nhỏ, cách âm rất kém, thường xuyên truyền tới những âm thanh nhạy cảm. Thôi, cứ ngủ tạm một đêm nhịn vậy. Trạng nguyên cao khảo đang bị cả thành phố tìm kiếm. Con chip thần bí gây chấn động cả nước. Nguồn gốc của cả hai manh mối này đều đang ẩn mình trong căn nhà trọ nhỏ bé không ai để ý này. Trạng nguyên cao khảo đạt điểm tuyệt đối đột ngột mất tích kỳ lạ. Tỉnh sảnh phẫn nộ ra lệnh lùng sục khắp thành phố. Sống phải thấy người, ra đi phải thấy xác. Nhưng không ai ngờ tới Trạng nguyên đang bị cả thành phố tìm kiếm. Vừa tăng ca xong, đã đăng bán con chip 5M nên tự chế trên Hàm Ngư với giá 1.999 tệ. Người mua tưởng mua phải hàng giả nên báo cảnh sát. Nào ngờ kết quả kiểm tra làm chấn động toàn bộ giới nghiên cứu khoa học. Ngày mai sẽ đi xuống phía Nam, nhiều nhà máy, cơ hội cũng nhiều. Gom đủ tiền học phí rồi mới tính chuyện đi học tiếp. Ngay khi cậu vừa dọn dẹp xong hành lý, cậu sờ thấy một chiếc hộp gỗ trong bao tải dứa. Lục tìm ký ức tiền kiếp, nhớ ra đây là món đồ mà cha cậu trước khi qua đời đã dặn đi dặn lại, phải bảo quản thật kỹ, bảo vật duy nhất truyền lại của gia đình. Cha mình lúc đi nói đây là bảo vật truyền gia, nhà nghèo rách mồng tơi thì có món bảo bối gì được chứ? Chẳng lẽ là truyền quốc ngọc tỷ chắc? Tự tay chế chip, cộng thêm ngọc tỷ truyền gia, mình sắp bước lên đỉnh cao cuộc đời rồi đây. Cậu mở hộp gỗ ra, chỉ thấy một chiếc túi na lăn màu xanh đỏ, bọc lấy một khối sắt thô kệch. Ngay khi cậu chuẩn bị mở túi na lăn ra, chiếc cửa gỗ cookie bỗng nhiên đổ dầm xuống. Công an đây, không được cử động. Không phải đâu, kỹ sư phần cứng ở phòng bên cạnh cơ. Các anh tìm nhầm cửa rồi. Trên tay cầm cái gì đó. Bỏ xuống, tôi vừa mới mở ra. Tôi cũng không biết là cái gì nữa. Bỏ xuống ngay.
nếu không chúng tôi sẽ dùng biện pháp cưỡng chế. Cảnh viên đặt tay lên bao chứa hàng nóng bên hông. Tần Trạch lập tức giơ tay lùi lại. Chiếc túi Nalan rơi xuống đất. Cảnh viên còn lại tiến lên nhặt túi Nalan lên. Đù. Trong này có hàng nóng này. Đỉnh thật, cái nhà họ Tần này có gia phong kiểu gì vậy? Nghèo thì thôi đi. Bảo vật truyền ra lại là một món hàng nóng gì xét. Với cái kiểu phá cửa xông vào thế này, đúng là hiện trường tàng trữ hàng nóng rồi. Về cục công an Trung Châu, cậu bị nghi ngờ sản xuất và tiêu thụ hàng giả hàng nhái, thêm một tội danh tàng trữ hàng nóng trái phép nữa. Theo chúng tôi về một chuyến đi. Hàng nóng thì tôi nhận là hiểu lầm, chứ còn tiêu thụ hàng giả là cái quái gì vậy? 4 giờ sau, bên ngoài phòng thẩm vấn cục công an Trung Châu, Khấu Tường Lâm cùng đội trưởng hình sự Viên Cường nhanh chóng đi tới. Giang Thượng và Hồ Thừa của viện 701 theo sát phía sau. Nhậm Ninh báo cáo cục trưởng đang nhốt trong phòng thẩm vấn. Cái gì mà nhốt? Tôi đã dặn trong điện thoại là mời người ta đến, sao lại đem đi nhốt thế hả? Cục trưởng, trên người hắn có hàng nóng. Tổng công trình Sư Giang, chủ nhiệm Hồ, tình hình có biến. Hai vị khoan hãy vào, tôi và đội trưởng Viên sẽ vào hỏi trước. Chúng tôi sẽ nghe lén ở phòng bên cạnh, nhớ trọng tâm hỏi về quá trình chế tạo. Chúng tôi có thể phân biệt thật giả, lỡ như là giả thì sao? Nếu giả thì chứng tỏ hắn dùng chip của nhà máy lớn để lừa đảo. Vậy lỡ là thật thì sao? Nếu là thật thì phải lập tức báo cáo lên Trung ương. Vận nước của chúng ta đến rồi. Bên trong phòng thẩm vấn, cánh tay Tần Trạch được gắn các điện cực của máy phát hiện nói dối. Đối diện là Khấu Tường Lâm và Viên Cường. Trên người cậu là máy phát hiện nói dối mẫu mới nhất. Thành thật khai báo sẽ tốt cho cả hai bên. Được, tôi sẽ khai hết. Vậy nói đi. Các anh vẫn chưa đặt câu hỏi mà. Con phải hỏi còn chip giả cậu bán trên hàm ngư. Con chip giả nào? Dựa vào đâu mà các anh bảo nó là giả? Tiểu ở cái gì cơ? Chip thật nhà ai mà logo lại được xịt sơn thủ công thế hả? Chuyện xịt sơn hay không khoan hãy bàn. Tôi chỉ hỏi các anh là chip có lên hình được không? Hiệu năng có đủ dùng không? Công năng y hệt nhau. Sao lại bảo là làm giả? Bớt mồm mép đi. Tôi hỏi lần cuối, còn chip đó từ đâu ra? Phối hợp điều tra. Tôi sẽ giúp cậu xin giảm nhẹ. Còn quấy rối thì cứ theo đúng quy trình mà làm ấy. Được rồi. Nói thật lòng nhé. Chip đó là do tôi tự tay chế ra. Vẫn còn cứng miệng. Cậu tưởng hai chúng tôi không có kiến thức chắc. Cái thứ đó mà có thể tự tay làm ra được sao? Vậy tôi nói với các anh là tôi có hệ thống. Đều là do hệ thống làm ra. Các anh có tin không? Nghiêm túc chút đi. Đang thẩm vấn đấy, lại còn hệ thống. Xem hoạt hình ngáo ngơ nhiều quá rồi phải không? Thấy chưa? Không nói thì các anh cứ hỏi. Nói ra rồi các anh lại không vui. Mỗi dấu chấm dấu phẩy tôi nói đều là thật. Các anh không tin thì tôi biết làm sao. Khấu Tường Lâm và Viên Cường nhìn nhau. Đứng dậy đi thẳng ra khỏi phòng thẩm vấn. Sao lại bỏ đi rồi? Tôi còn đang chuẩn bị nộp hệ thống cho quốc gia đây này. Thằng nhóc này cứng đầu thật. Cứ để mặc nó nửa tiếng đi. Trong môi trường kín thế này, phong tuyến tâm lý của nó sẽ... Sao không hỏi tiếp đi? Thứ dư đấy, tôi còn nhỏ mà tố chất tâm lý tốt thật. Đúng rồi, dữ liệu máy phát hiện nói dối thế nào? Đoạn nó bảo có hệ thống chắc chắn là dao động mạnh lắm nhỉ? Lúc này, cảnh viên khoa kỹ thuật tiến lên. Vẻ mặt vô cùng kỳ quái, báo cáo cục trưởng. Nhịp tin toàn bộ quá trình đều ổn định. Các đồng chí máy móc không có vấn đề gì đâu. Đặc biệt là đoạn cậu ta nói mình có hệ thống. Nhịp tim ổn định đến mức khó tin, không có một chút dao động nào luôn. Dứt lời, mọi người ở hành lang tập thể im lặng, nhìn nhau ngơ ngác. Đứa trẻ 17-18 tuổi, nói dối mà có thể mặt không đổi sắc tim không đập sao? Nửa tiếng sau, tổng công trình Sư Giang, ông vào cùng tôi. Ông hãy hỏi những câu chuyên môn, hỏi cho cậu ta cứng họng, vạch trần lời nói dối của cậu ta. Được, tôi cũng muốn gặp đứa trẻ này xem sao. Sao lại đổi người rồi? Vừa mới nói được một nửa các anh đã bỏ đi. Tôi đang tính xem chuyện nộp hệ thống cho quốc gia đây này. Bớt nói nhảm đi, đây là tổng công trình Sư Giang của viện 701, chuyên gia bán dẫn đấy. Đừng có múa diều qua mắt thợ trước mặt người chuyên nghiệp. Tôi chỉ hỏi một câu thôi. Tại sao con chip của cậu khi hoạt động lại không cần tản nhiệt? Vì nó không nóng mà. Nhiệt độ không cao thì cần tản nhiệt làm gì? Chip cấu trúc F86 không thể nào không tỏa nhiệt được. Tại sao lại không nóng? Sử dụng công nghệ đặc biệt thôi. Đi theo lộ trình đế kính. Dùng lỗ thông kính TGV thay thế cho đế hữu cơ và lắp trung gian silicon. Đế kính có độ cứng cao. Hiệu suất tản nhiệt gấp 7 lần đế hữu cơ Eberfer. Cộng thêm công nghệ tản nhiệt kim cương. Kịch bản sử dụng thông thường hoàn toàn không cần bộ tản nhiệt bên ngoài. Lại đứng đây bốc phét rồi. Tuy nhiên, dưới gầm bàn, Giang Thượng bỗng nhiên đá mạnh vào chân Lã một cái. Khấu Tường Lâm ngẩn người, quay đầu nhìn sang, chỉ thấy đồng tử của Giang Thượng đang co rút lại, vẻ mặt đầy vẻ không thể tin nổi, như thể bị sét đánh trúng vậy. Cùng lúc đó, chủ nhiệm Hồ ở phòng bên cạnh đã kinh ngạc thốt lên vãi chưởng liên tục. Vãi thật, thằng nhóc này đúng là thiên tài. Những gì cậu ta nói có đúng không? Quả đúng luôn, đế kính kết hợp tản nhiệt kim cương là hướng đi tiên phong mà giới học thuật mới đưa ra năm ngoái. Các nhà máy lớn quốc tế đều đang bố trí. Dự kiến phải mất 3/5 năm nữa mới có thể ứng dụng. Khóa logic còn chưa tìm hiểu thấu đáo. Làm sao cậu ta biết được chứ? Thật sự không phải nói bừa đâu. Máy phát hiện nói dối vẫn vững như bàn thạch. Những quy trình công nghệ này đều do cậu tự mình vượt qua sao? Có thể sản xuất hàng loạt không? Sản xuất quy mô lớn vẫn phải dựa vào máy quang khắc. Dù sao cũng chỉ là thay đổi vài bản quy trình, logic không đổi. Dùng thiết bị hiện có trong nước để sản xuất trực tiếp là rất khó, nhưng có thể đi theo hướng xếp chồng logic cộng với xếp chồng 3D, nâng cao năng lực tính toán và hiệu suất năng lượng. Dùng quy trình trưởng thành từ 14 nm đến 7 nm để tạo ra hiệu năng tương đương dưới 5 nm. Nói trắng ra là phá vỡ định luật Mu, dùng không gian để đổi lấy thời gian. Dùng kiến trúc để bù đắp cho quy trình chế tạo, tôi thấy khả thi đấy. Giang Thượng nghe xong sắc mặt lập tức trắng bệch, hơi thở dồn dập. Chờ chút đã. Hỏng rồi, trong túi tôi có thuốc, tim tôi không được tốt.
Thủ khoa cao khảo khiến cả thành phố phải tìm kiếm, lại đang ở trong một nhà nghỉ cũ nát. Cậu ấy vừa tìm ra món đồ gia bảo cha để lại. Giây tiếp theo cảnh sát đạp cửa xông vào. Chỉ vì cậu ấy đang bán chip 5E nên tự chế lên hàm ngư. Người mua lấy lý do mua phải hàng giả để báo cảnh sát bắt giữ. Cậu ấy thú nhận chip là do mình tự tay chế tạo. Cảnh sát chỉ cho rằng cậu ấy đang nói nhảm nhí, cho đến khi chuyên gia vào hiện trường đặt câu hỏi. Những công nghệ hàng đầu mà cậu ấy nói ra khiến chuyên gia kinh ngạc đến mức phải móc thuốc trợ tim ngay tại chỗ. Ha ha ha. Giang Công, trụ vững đi. Có phải thằng nhóc này làm ông tức giận không? Giang Thượng thở dốc không mất đỏ hoe, nắm chặt lấy cổ tay của Khấu Tường Lâm. Khấu cục ông còn nhớ hai khả năng chúng ta nhận được ngoài cửa không? Nhớ chứ, sao vậy? Vận may đến rồi, mau mời người đến phòng họp đi. Bây giờ tôi sẽ gọi điện báo cáo cấp trên ngay. Khấu Tường Lâm sững sờ tại chỗ, đầu óc trống rỗng, quay đầu nhìn Tần Trạch với vẻ mặt vô tội. Không phải tôi nói chứ, các ông chưa thấy đồ tốt thì thôi đi. Dùng tốt như vậy mà cứ khăng khăng là đồ giả. Tôi thừa nhận dán nhãn của người khác là không đúng, nhưng hiệu nắm chip của tôi đâu có kém gì chỉ N8M00F3 đi, lại còn bán nửa giá nữa. Làm người tốt khó quá mà. Có phải tên người mua đó đã tố cáo tôi không? Khấu Tường Lâm nhanh chóng tiến lên, giơ tay gỡ miếng dán điện cực máy phát hiện nói dối trên cánh tay Tần Trạch. Chàng trai trẻ, đừng trách thái độ chúng tôi không tốt. Chuyện này quá lớn rồi. Ngoài ra cậu còn có hành vi tàng trữ đồ chơi nữa. Đó là hiểu lầm thôi. Tôi đang dọn dẹp di vật của bố tôi, vừa mới lôi ra thì các ông đã xông vào rồi. Cái món đồ chơi đó dỉ xét đến mức sắp dính chặt vào nhau rồi, hoàn toàn không dùng được. Đó là di vật mà. Cha cậu là quân nhân hay cảnh sát sao? Không phải, là món đồ cũ từ thời ông nội tôi chuyển lại. Đồ chơi Vương Bát Hạp của Phổ Giang. Cậu chắc chắn đó là Nam Bộ thập tứ thức tự chế sao? Chắc chắn mà, bên dưới còn khắc chữ nhật nữa kìa. Khấu Tường Lâm im lặng 2 giây, giơ tay tự tát mình một cái thật mạnh. Tôi đúng là chẳng ra gì mà, một món đồ chơi cũ dỉ xét loang lổ, lại gợi ra một đoạn gia thế của lão binh kháng chiến bị chôn vùi. Cùng lúc đó, trong phòng họp lớn của cục công an thành phố Lâm Thành, bầu không khí căng thẳng đến mức đông đặc. Quách sảnh trưởng, tình hình hiện tại rất nghiêm trọng. Tần Trạch có cha mẹ đều đã khuất. Mẹ cậu ấy đã qua đời vì dịch bệnh nhiều năm trước. Bố cậu ấy 4 năm trước xông vào biển lửa cứu người nên bị tàn tật. Năm kia thì bệnh mất. Đứa trẻ này từ nhỏ gia cảnh đã cực khổ. Đây là cách các anh làm việc sao? Một người cha dũng cảm cứu người, một người mẹ qua đời oan uổng, đứa trẻ phải đi nhặt ve chai để đi học. Tôi chỉ muốn hỏi các vị đang ngồi đây, lương tâm không thấy đau sao? Công tác của chúng tôi có sai sót trọng đại, đã chỉ thị chuyên ban kỷ luật điều tra từ nhà trường đến ban xóa đói giảm nghèo, từ ủy ban phường đến ban sự vụ cựu chiến binh, điều tra đến cùng. Ban sự vụ cựu chiến binh, trong chuyện này thì có liên quan gì đến họ? Ông nội của Tần Trạch là một lão binh xuất ngũ, nhập ngũ từ thời kháng chiến. Sau khi chiến tranh kết thúc thì xuất ngũ về quê làm ruộng. Thùng cơm, một lũ thùng cơm, cả phòng họp im phăng phắc. Mọi người đều cúi đầu, trên mặt đầy vẻ hổ lỗi, hậu duệ của gia đình trung liệt mà phải đi nhặt phế liệu ở nhà ổ chuột. Mặt các anh không thấy nóng sao? Bây giờ tung tích đứa trẻ vẫn chưa rõ ràng, thậm chí có khả năng đã bị hại. Nếu chuyện này báo cáo lên trên, sẽ là một cuộc thanh lọc toàn hệ thống đấy. Đã thẩm vấn 1 tiếng đồng hồ rồi, vẫn chưa có lời khai sao? Bảo Dương tính hòa cho tôi chỉ cần biết tung tích của Tần Trạch. Sống phải thấy người, mất phải thấy xác. Hai tên khốn kiếp đó đi thẩm vấn hả? Sống hay mất tôi không quan tâm, cứ để hắn ra tay đi. Thư ký đáp lời rồi đứng dậy, vừa định mở cửa ra ngoài truyền đạt, đội trưởng hình sự Trương Cường thở hổn hển xông vào. Quách sảnh, có tin tức rồi. Mọi người trong bàn đồng loạt đứng dậy, ánh mắt ai nấy đều nhìn chằm chằm vào Trương Cường. Có lời khai rồi sao? Là ai đã hại cậu ấy? Không phải lời khai, là thông báo từ thành phố Trung Châu. Hôm nay họ sang địa bàn chúng ta để phá án, bắt được một nghi phạm, đã đưa về Trung Châu để thẩm vấn rồi. Cảnh sát phối hợp nói đặc điểm nhận dạng rất khớp với Tần Trạch. Trung Châu thuộc tỉnh bên cạnh mà. Trung Châu bắt vì tội danh gì, cụ thể chưa rõ. Chỉ nói khi bắt giữ đã thu được đồ chơi. Tội tàng trữ đồ chơi trái phép là không thoát được rồi. Tàng trữ trái phép cái gì chứ? Đó là kỷ vật kháng chiến của ông nội cậu ấy. Trung Châu điên rồi sao? Dám bắt người của tôi. Mau, chuẩn bị xe, không, chuẩn bị trực thăng. Chúng ta đi Trung Châu ngay lập tức, chỉ cần Tần Trạch còn sống, mọi chuyện đều dễ nói. Bất kể phía Trung Châu giải thích thế nào, Tần Trạch phải được bảo vệ. Quách sảnh, Mộ Nhỡ họ cứ cắn chặt không buông, thì vẫn cả ngày ra mặt đứng ra bảo lãnh. Chuyện đó còn cần anh nói sao? Đó là thủ khoa cao khảo đạt điểm tuyệt đối tất cả các môn đấy. Có kém cỏi thế nào cũng là mầm non viện sĩ, cấp trên đã đặc biệt dặn dò rồi, phải bảo vệ bằng được nhân tài. Trong lúc đang nói chuyện, tiếng động cơ trực thăng gầm rú dữ dội. Một con chim lớn màu xanh lá đổ vững trại trên bãi đáp. Sảnh trưởng, đường dây nóng cấp trên báo tin khẩn cấp. Chỉ đích danh ngài nghe máy. Ngài không thấy tôi đang thực hiện nhiệm vụ sao? Cứ nói tìm được người rồi sẽ gọi lại. Không được, đây là đường dây cấp cao nhất đấy. Nhất Tỉnh đốc, chờ tôi 3 phút. Đi nhanh về nhanh. Quách Khải Lượng rảo bước đến một góc khuất gió, nhưng người hạ thấp giọng nghe máy. Nhóm người Nhất Trấn Hoàn đứng chờ bên cạnh trực thăng. Sắc mặt có chút thay đổi, mọi người đều tưởng rằng đây là cuộc gọi truy cứu trách nhiệm vụ thủ khoa mất tích. Cấp trên có chỉ thị mới, tôi không thể đi Trung Châu được nữa. Tại sao? Ngài là tổ trưởng tổ điều tra mà. Tôi chỉ là phối hợp phá án thôi.
Cấp trên thông báo lĩnh vực chip vừa có đột phá trọng đại. Ra lệnh cho tôi lập tức thành lập đoàn chuyên gia tại chỗ, tới ngay hiện trường để kiểm chứng. Mọi người có mặt đầu tiên là sững sờ, sau đó niềm vui sướng vỡ òa hiện rõ trên mặt. Tốt quá rồi, vừa tìm lại được thiên tài điểm tuyệt đối, bên chip lại báo tin mừng. Đúng là vận nước đến rồi. Anh dẫn đội đi Trung Châu trước đi. Nhớ kỹ 2 điểm. Thứ nhất, sự an toàn của Tần Trạch là làn danh đỏ, không ai được động vào một sợi tóc của cậu ấy. Thứ hai, tất cả những người lơ là chức trách đều phải bị truy cứu trách nhiệm tối đa. Tuyệt đối không nương tay. Đứa trẻ đó đã khổ cực suốt 17 năm rồi. Nửa đời sau tuyệt đối không để cậu ấy chịu thêm chút uất ức nào nữa. Quách Khải Lượng viễn trực thăng cất cánh, xoay người bước nhanh về phía tòa nhà. Tiếng cánh quạt lại gầm rú một lần nữa, chở theo nhóm người Nhiếp Chấn Hoàn bay thẳng về hướng Trung Châu. Sân cục công an thành phố Trung Châu. Giang Thượng cúp điện thoại, bước nhanh về phía cửa phòng thẩm vấn. Vẻ vui mừng không giấu được, đã báo cáo rồi, cấp trên sẽ cử người tới ngay. Đặc biệt chỉ thị nhất định phải bảo vệ an toàn cho Tần Trạch. Giang công cứ yên tâm, tôi tự biết phải làm gì. Chuyện tàng trữ đồ chơi là hiểu lầm, còn việc bán chip lại càng không thể nói là đồ giả, cứ tranh luận về hiệu năng xem, chưa biết chừng ai mới là hàng giả đâu. Hai người nhìn nhau cười một tiếng, bầu không khí trong hành lang rất thoải mái. Toàn bộ nhân viên đều chìm đắm trong sự phấn khích khi phát hiện nhân tài đỉnh cao, lặng lẽ chờ đoàn chuyên gia trung ương đến nơi. Lúc này, phía chân trời lại truyền đến tiếng cánh quạt trực thăng gầm rú. Càng lúc càng gần, đến rồi. Khấu Tường Lâm và Giang Thượng cùng các cảnh sát nhanh chóng lao ra khỏi tòa nhà văn phòng, đứng ở khoảng đất trống ngẩng đầu chờ đợi. Không ngờ trung ương lại coi trọng như vậy, trực tiếp phái trực thăng tới đây luôn. Trực thăng từ từ hạ cánh, luồng khí cuốn bụi đất mịt mù khắp nơi. Cửa khoang mở ra, Nhiếp Chấn Hoàn mặt mày sầm xì, dẫn đầu bước về phía Khấu Tường Lâm. Nhiếp Tỉnh Đốc, sao ngài lại tới đây? Ông còn mặt mũi mà hỏi à? Tần Trạch đâu? Ngài tìm Tần Trạch có chuyện gì không? Cậu ta là nghi phạm trong vụ án mà Trung Châu chúng tôi đang thụ lý. Tôi nói lại lần cuối cùng, Tần Trạch đâu? Thủ khoa cao khảo mà cả tỉnh tìm đến phát điên lại đi bán chip trên mạng, lại còn bị người mua báo cảnh sát bắt vào đồ nở tính khác. Ai ngờ sau khi chuyên gia kiểm chứng hiệu năng con chip, đã lôi thuốc trợ tim ra ngay tại chỗ, xác định cậu ấy là báu vật của quốc gia. Ở phía bên kia, tổ tìm kiếm đã tra ra dấu vết, điều trực tiếp trực thăng quân sự đến đòi người. Tôi nói lại lần cuối cùng, Tần Trạch đâu? Cậu ấy ở bên này, đi theo tôi. Sau đó vài người đi về phía trong tòa nhà văn phòng. Lát sau đã đến trước cửa phòng thẩm vấn. Thiên tài của tỉnh Sơn Hà chúng tôi, bảo bối của 120 triệu đồng bào cả tỉnh. Đến thành phố Trung Châu các anh lại biến thành tù nhân sao? Ai cho phép các anh nhốt cậu ấy ở đây? Không phải nhốt, chúng tôi chỉ là... Không cần giải thích với tôi, tự mình viết báo cáo giải trình với Trung ương đi. Nhiếp Chấn Hoàn nhìn chằm chằm vào mặt Tần Trạch, ánh mắt vô cùng khẳng định. Ông đã xem ảnh cậu ấy vô số lần rồi. Cho dù có nhận nhầm con trai mình, ông cũng không nhận nhầm cậu ấy. Tần Trạch, đúng không? Chính là cháu Tư. Đứa trẻ này, đừng sợ, người nhà quê hương đến rồi, cháu sẽ không phải chịu khổ nữa đâu. Theo chúng ta về nhà ở, cháu cũng đâu có chịu khổ gì đâu ạ. Hơn nữa, cháu làm gì còn nhà nữa chứ? Tần Trạch thuận miệng nói đùa một câu. Hốc mắt Nhiếp Chấn Hoàn lập tức đỏ hoe, tin như bị ai đó bóp nghẹt. Cả tỉnh Sơn Hà đều là nhà của cháu. 120 triệu đồng bào đều là người nhà của cháu. Sau này có bất cứ chuyện gì cứ trực tiếp tìm tôi. Ngài là ai vậy? Mà khẩu khí lớn thế, đây là Nhiếp Tỉnh Đốc của chúng tôi. Vậy thật, là Tỉnh Đốc sao? Cả tỉnh Sơn Hà đều do ngài ấy quản à? Nhiếp Chấn Hoàn dắt Tần Trạch định đi ra ngoài. Khấu Tường Lâm đang chắn ở cửa vội vàng đưa tay ngăn cản. Nhiếp Tỉnh Đốc, ngài định làm gì vậy? Đưa cậu ấy về nhà, không được. Tần Trạch là nhân tài quan trọng mà Trung Châu chúng tôi phát hiện ra. Ngài không thể cứ thế mà mang người đi được. Nhân tài sao? Có nhà ai lại đem nhân tài nhốt vào phòng thẩm vấn không? Sao vậy? Trung Châu các anh không có thủ khoa cao khảo của mình à? Mà cứ phải đi cướp của chúng tôi. Cậu ta lại còn là thủ khoa sao? Lúc này, cuối hành lang truyền đến giọng nói vang dội, ồn ào cái gì thế? Quách Khải Lượng dẫn theo đoàn chuyên gia rào bước đi tới. Nhiếp Chấn Hoàn sững sờ tại chỗ. Quách Sảnh, sao anh lại ở đây? Tôi tuân lệnh cấp trên, dẫn đoàn chuyên gia đến khảo sát về đột phá trọng đại của chip đây. Hóa ra chúng ta đều tìm cùng một người à? Trong phút chốc, ba nhóm người vây quanh Tần Trạch ngay trong phòng họp. Cấp trên đã chỉ thị rõ ràng, nghiên cứu của cháu có giá trị chiến lược vô cùng to lớn, phải được bảo vệ nghiêm ngặt. Ta muốn hỏi cháu một chút, cháu có nguyện ý vào thẳng viện khoa học làm việc không? Học phí của Đại học Viện Khoa học có đắt không à? Là làm việc tại Viện Khoa học Trung ương cơ, không phải trường đại học đâu. Trình độ như cháu mà còn đi học đại học thì phí quá. Vào thẳng viện để làm các nghiên cứu cốt lõi đi. Mọi người có mặt đều nín thở, ánh mắt đầy vẻ ngưỡng mộ. 17 tuổi đã được vào Viện Khoa học Quốc gia, đó là một vinh dự chưa từng có tiền lệ. Tần Trạch nhíu mày suy nghĩ vài giây, chắc là không đâu ạ. Cháu vẫn muốn học đại học trước đã. Tại sao? Kiến thức nền tảng của cháu vẫn chưa vững chắc, phải xây móng cho chắc rồi mới làm nghiên cứu thì sẽ ổn thỏa hơn. Tuổi còn nhỏ không nên vội vàng ạ. Mọi người nhìn nhau một cái, ánh mắt đầy vẻ tán thưởng. Ha, chúng ta tôn trọng lựa chọn của cháu. Cháu muốn chọn trường đại học nào trong cả nước? Điểm của cháu đủ để vào trường nào à? Tất cả các trường trong nước cháu cứ tùy ý chọn. Vậy trường nào có học phí và sinh hoạt phí thấp một chút à? Cả căn phòng bỗng chốc im lặng. Nhiếp Chấn Hoàn nhìn dáng vẻ cẩn thận của Tần Trạch, tiết hầu chuyển động, trong lòng dâng lên nỗi xót xa. Đứa nhỏ ngốc, những ngày tháng gian khổ đã qua rồi, tất cả chi phí đại học cũng như khoản nợ trước đó của cháu, tỉnh sẽ giải quyết toàn bộ cho cháu. Hơn 100 triệu người dân Sơn Hà sẽ nuôi dưỡng cháu, không có vấn đề gì cả.
Ở một phía khác, ngày thứ ba sau khi công bố kết quả cao khảo, thí sinh cả nước lần lượt tra được điểm số. Kết quả thi cao khảo từ trước đến nay luôn là chủ đề được quan tâm nhất trong mùa thi. Năm ngoái, một video ngắn về việc điểm cao khảo bí ẩn đã gây sốt trên toàn mạng. Vì vậy năm nay, các nền tảng truyền thông mới đã sớm nhắm vào chủ đề này từ trước. Bạch Hiểu, video về chủ đề nóng cao khảo chuẩn bị đến đâu rồi? Cũng bình thường thôi, đã đăng vài video về việc điểm số bí ẩn rồi. Nhưng lượt thích không lên nổi. Khán giả đã mệt mỏi với kiểu này rồi. Năm ngoái bộ này còn hát được, chứ năm nay cả mạng đều đăng như vậy cả. Vậy phải làm sao bây giờ? Chúng ta không thể bỏ lỡ đợt lưu lượng này được. Muốn nổi truyền thông thì phải tìm được thủ khoa thật sự. Bạch Hiểu trải ra một tờ danh sách viết tay. Trên đó chẳng chỉ thông tin của học sinh, top 50 của cả tỉnh. Tôi đã nắm được thông tin của 47 người rồi. Thủ khoa chắc chắn nằm trong số này. Hiện tại đã rà soát ra được. Điểm cao nhất là Khương Tự Hào của Nhị Trung Lâm Thành, 724 điểm, xác suất cao chính là cậu ta. Còn 3 chỗ trống còn lại cũng đều thuộc về Nhị Trung. Tôi đi một chuyến là có thể xác nhận được thôi. Đi thôi, dẫn theo đội ngũ đi tìm ra thủ khoa thật sự. Lưu lượng khổng lồ sẽ thuộc về chúng ta. Trong khuôn viên trường Nhị Trung Lâm Thành đông nghịt người. Học sinh quay lại trường để rút hồ sơ. Bạch Hiểu dẫn theo đoàn quay phim tìm thấy Khương Tự Hào. Máy quay hướng về phía chàng thiếu niên. Khương bạn học, chào bạn. Tôi là phóng viên của Nhật báo Đô thị. 724 điểm cơ bản là đã khóa chặt danh hiệu thủ khoa toàn tỉnh rồi. Với tư cách là thủ khoa khóa này, bạn có điều gì muốn chia sẻ với mọi người không? Không thể nào, tôi không phải thủ khoa đâu. Khương bạn học khiêm tốn quá rồi. Chúng tôi đã đối chiếu kết quả của đa số thí sinh. 724 điểm cơ bản chính là hạng nhất rồi. Tôi không phải khiêm tốn đâu, tôi thực sự không phải mà. Bạch Hiểu nhạy bén bắt được sự thất vọng trong mắt cậu ta. Trong lòng thầm nghĩ, Khương bạn học, có phải bạn biết có người còn đạt điểm cao hơn mình không? Khương Tự Hào theo bản năng liếc nhìn về hướng lớp 3 bên cạnh. Tôi không biết, có vấn đề rồi. 724 điểm mà cũng chỉ có thể xếp thứ hai sao? Vậy thì người xếp thứ nhất phải khủng khiếp đến mức nào chứ? Đã tìm thấy Tần Trạch chưa vậy? Tìm thấy rồi, bố tớ làm việc ở cục công an thành phố. Nói là 2 ngày nay toàn cục đều thiết lập giới nghiêm. Nghiêm trọng vậy sao? Thủ khoa điểm tuyệt đối mà lại không nghiêm trọng sao? Cũng không biết cậu ấy có quay lại rút hồ sơ không nữa. Lúc này, Diệp Từ Hàm cúi đầu đi thẳng vào lớp học. Suốt chặng đường không thèm để ý đến bạn học đang chào hỏi, làm bộ làm tịch gì chứ? Thi được mấy trăm điểm mà đã vênh váo như vậy rồi sao? Đâu phải cậu ấy vênh váo đâu. Nghe nói bố mẹ cậu ấy đều bị đưa đi rồi. Hiệu trưởng và giáo viên chủ nhiệm cũng đều biến mất rồi. Nghe nói là có liên quan đến Tần Trạch. Giọng nói vừa dứt, Bạch Hiểu dẫn theo máy quay, đột ngột lao ra từ phía sau đám đông. Các bạn học, chào mọi người. Lúc này tôi nghe thấy các bạn nói đến thủ khoa. Lớp các bạn vừa có thủ khoa cao khảo đúng không? Không có đâu. Chúng tôi nói bừa thôi. Không thể nào, tôi đều nghe thấy cả rồi. Những bạn nào trong lớp các bạn bị ẩn điểm số vậy? Tần Trạch là ai? Chủ nhiệm giáo dục Tạ Nguyên bước nhanh từ trong lớp ra. Xin lỗi nhé, chúng tôi không tiếp nhận phỏng vấn đâu. Mời các bạn rời đi cho. Thưa thầy, chúng tôi là đơn vị truyền thông chính thống. Phỏng vấn thủ khoa cao khảo là sự kiện công cộng, hợp pháp hợp quy. Thầy ngăn cản như vậy có phải là nhà trường có điều gì không thể nói không? Mời các anh chị lập tức rời khỏi đây. Đừng làm xáo trộn trật tự của nhà trường. Còn gây rối nữa là tôi báo cảnh sát đấy. Làm cái gì vậy? Đừng đánh nhau. Chỉ thấy ở đầu cầu thang có 8 người mặc đồng phục màu xanh thẫm đang đi tới, bước chân chỉnh tề, khí thế nghiêm trang. Nhanh vậy sao? Cảnh sát xuất hiện trong nháy mắt luôn kìa. Cảnh sát hả? Hay là bên an ninh quốc gia vậy?